Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, người ta thường nói đàn bà lấy chồng như canh bạc cuộc đời, thắng thì hạnh phúc, thua thì đắng cay. Với nhiều người phụ nữ, hôn nhân không phải là nơi để nương tựa, mà lại trở thành nơi chất chứa những khổ đau và tủi nhục. Khi người chồng không biết quan tâm, chăm sóc, chẳng những không đưa tiền về cho gia đình mà còn sa vào cờ bạc, gái gú, thì những người phụ nữ chỉ còn lại những ngày tháng chán chường và tuyệt vọng. Và khi phải sống trong một gia đình chồng cổ hủ, cay nghiệt, nỗi đau ấy lại càng nhân lên gấp bội. Xin chúc quý vị có những giây phút nghe chuyện thật vui vẻ, ý nghĩa, và đừng quên ủng hộ kênh bằng cách nhấn đăng ký, chia sẻ, bình luận dưới video bên dưới quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Trời đứng bóng, ánh nắng gay gắt len lỏi qua những tán cây ngoài sân, chiếu thẳng vào nhà. Hoa mệt mỏi bước qua cổng vào sân, đôi vai rã rời sau buổi dạy học dài đằng đẵng. Cô vừa về đến nhà thì đã thấy khung cảnh quen thuộc, một căn bếp lạnh tanh, không có chút dấu hiệu nào của bữa trưa sắp sửa. Ông Lâm ngồi trên chiếc ghế mây cũ kỹ ngoài hiên, tay vẫn đang phe phẩy chiếc quạt nan, trong khi bà Nụ cũng không buồn nhúc nhích, mắt nhìn xa xăm ra cánh đồng trước nhà. Về rồi đấy hả? Có nấu cơm nước thì nấu nhanh đi, chả ai chờ được lâu đâu. Bà Nụ lên tiếng, giọng lạnh nhạt. Hoa đáp lại bằng một tiếng dạ nhẹ, lặng lẽ cởi chiếc nón lá đã bạc màu, xắn tay áo lên rồi bước vào bếp. Cô đã quá quen với việc này, không mấy bận tâm, vì đã 15 năm nay bữa cơm trưa nào cũng chỉ có một mình cô chuẩn bị. Họ chưa bao giờ quan tâm cô về muộn hay mệt nhọc ra sao, cứ thế chờ cô lo liệu hết thảy. Cô tự nhủ, thôi thì cơm mình ăn mình nấu, mong đợi gì chỉ thêm mệt. Mẫn chồng cô đi làm xa, mỗi tháng mới về một lần, xa gần gì thì mọi chuyện trong nhà cũng chỉ có mình cô lo liệu, từ dọn dẹp, chăm sóc con cái cho đến lo lắng từng bữa ăn cho bố mẹ chồng. Vậy mà chẳng bao giờ cô được xem trọng. Đối với bà Nụ, con dâu chỉ là kẻ vô tích sự, cứ ngồi đâu là bà Nụ lại nói xấu cô với hàng xóm đến đấy. Thầy bà gì cái ngữ ấy. Bà Nụ bĩu môi, giọng cay độc. Cậy răng cả ngày không mở miệng, về đến nhà thì mặt cứ như đâm lê, mặt mày thì lúc nào cũng khó đăm đăm ấy. Ngủ thì nằm trương thây thối xác ra, gọi không chịu dậy, trắng ra cái giống gì. Nói chung tôi thấy chả đứa nào như nó ấy. Một bà hàng xóm lên tiếng bênh vực. Bà nói thế nào ấy chứ, tôi thấy cô Hoa chăm chỉ lắm, sáng nào cô ấy cũng dậy sớm cơm nước, lo cho các con rồi mới đi dạy. Gặp bà con hàng xóm thì chào hỏi tươi tắn lắm cơ mà. À thì ra ngoài thì thế thôi, ở nhà thì có bao giờ mở miệng đâu, có hỏi cũng chả buồn nói. Bà Nụ thì thào, cố ý hạ giọng như thể đang chia sẻ điều gì ghê gớm lắm. Bà Ngân ngồi gần đó, nghe thế thì bật cười chen vào. Nó ít nói thì đỡ đau đầu chứ sao. Mà bà cũng có phúc lắm đấy, con dâu giáo viên, người ta còn đang thèm kia kìa. Thằng Mẫn nhà bà thì chả có nghề ngỗng gì ổn định. Tôi là tôi cứ nói thẳng, không đúng thì bà bỏ qua. Nhưng bà xem có đúng hay không nào. Bà Nụ sẵn giọng vẻ không vui khi thấy con trai bị đụng chạm. Thằng Mẫn nhà tôi á, không có nghề nghiệp ổn định, nhưng nó kiếm ra tiền, không như cái ngữ giáo viên 3-4 triệu đồng lương tháng, lo thân còn không nổi, đẻ thì không biết đẻ, còn sòn sòn toàn 3 con vịt rời. Có ai vô phúc mới gặp phải cái loại con dâu như thế ấy chứ. Hoa đứng trong nhà, nghe rõ từng lời xì xào phía ngoài sân. Tim cô như thắt lại, nhưng cô chỉ lặng lẽ cúi đầu dọn dẹp, cố gắng bỏ ngoài tai những lời cay nghiệt ấy. 15 năm qua, cô đã chịu đựng đủ những lời mỉa mai, xem thường như kim đâm vào lòng. Nhưng vì gia đình và các con, cô vẫn nuốt ngược nước mắt vào trong. Hoa cũng chẳng biết tại sao bà Nụ lại ghét cô như vậy. Có lẽ vì nhà cô nghèo quá và cô không sinh được con trai. Bố mẹ cô phải bán nửa mảnh đất đi để lấy tiền cho con gái ăn học. Nhà chỉ có 2 chị em gái. Chị của Hoa đã đi lấy chồng mãi tận Thái Nguyên, thế nên bố mẹ cô không muốn Hoa lấy chồng xa, cứ kiếm được người nào hiền lành tử tế là được. Thế nên khi Mẫn ngỏ lời, bố mẹ Hoa ưng thuận ngay. Cái vẻ bên ngoài đẹp trai, phong độ và hiền lành của Mẫn khiến ông bà thích thú ra mặt.
Nhà ông Lâm, bà Nụ cũng thuộc diện khá giả, nhà cửa đàng hoàng, nên chỉ cần Hoa ở nhà chăm con, dạy học gần nhà, cuộc sống như vậy là lý tưởng rồi. Dù Hoa chẳng có chút tình cảm nào với Mẫn, nhưng ông Nguyên, bà Nhung vẫn cố thuyết phục con gái chấp nhận. Bố mẹ cũng vất vả cả đời rồi, giờ có cơ hội lấy chồng gần nhà để sớm hôm chăm lo thì cũng rất tốt. Vậy là đám cưới của Mẫn và Hoa diễn ra một cách chóng vánh. Thấm thoát đã 15 năm trôi qua và giờ Hoa đã có 3 cô con gái, còn Mẫn thì vẫn cứ biền biệt chẳng về. Mang tiếng lấy chồng nhà khá giả, nhưng mọi chi tiêu trong gia đình đều do một tay Hoa lo liệu tất cả. Ông Lâm bảo rằng tiền bạc của ông để lo việc lớn, chứ mấy thứ dưa cả mắm muối thì tự đi mà lo lấy. Mẫn cũng chẳng bao giờ thấy đưa tiền, có hỏi thì anh ta bảo: ở nhà có lương đấy thì tự lo đi, đàn ông ra ngoài còn phải tích cóp để làm việc lớn. Nhưng 15 năm làm vợ, làm dâu, Hoa chẳng thấy có việc gì lớn cả. Chồng cô cả tháng nay may ra thì về một lần, đến đồng kẹo cho con cũng không có. Nhiều lần thấy chồng về, Hoa lại phải lẳng lặng ra quán tạp hóa ở đầu xóm mua vội vài gói kẹo để làm quà cho các con đỡ tủi. Cũng từ đấy, việc mua quà cho con mỗi khi chồng về mặc định là việc của Hoa. Cô không mua thì các con cũng chỉ biết trông theo. Hôm nay đi đâu mà về muộn thế? Ông Lâm đứng chống nạnh ở cửa bếp ngó vào. Tan học từ 11:30, nhà thì cách trường có 2 cây số mà tận 12:30 mới về đến nhà là thế nào? Dạ con còn phải chờ học sinh ra hết thì mới về được ạ. Hoa vẫn lúi húi nấu nướng, xong rồi con lại rẽ vào chợ mua đồ ăn nữa. Sao không tranh thủ trống giờ đi mà mua, hay lại ngồi buôn dưa lê lắm chuyện, đến trưa chật trưa lòi rồi mới đi mua thì còn cái quái gì nữa. Hoa không nói gì, nhưng những ấm ức đã bắt đầu trào ra thành nước mắt. Đành rằng có trống một tiết, nhưng cô cũng phải nghỉ ngơi, cũng phải chuẩn bị cho công việc. Người chứ phải cái máy đâu mà cứ bảo hoạt động hết công suất. Dù có là cái máy đi nữa thì cũng phải có thời gian nghỉ chứ. Nhưng ông Lâm thì không nghĩ thế. Ông nghĩ rằng Hoa phải thế này, phải thế kia cơ. Nấu nướng nhanh cái tay lên một tí, làm chậm gì gì ấy. Bà Nụ lên tiếng vẻ gay gắt. Cô định để cho vợ chồng già này đến tận đêm mới được bữa ăn trưa hay sao? Bố mẹ ở nhà cả buổi, sao bố mẹ không nấu trước đi? Cứ phải chờ con về rồi mới nấu, lại còn hạch hoẹ đủ thứ như thế. Hoa nói trong ấm ức. Cả bà Nụ và ông Lâm đều sững người. 10 mấy năm về làm dâu, đây là lần đầu tiên Hoa dám cả gan cãi lại ông bà như vậy. Sau sự ngạc nhiên ấy là cơn thịnh nộ. Con này giỏi quá. Bà Nụ gào lên. Mày định làm phản đúng không? Mày làm dâu con nhà tao thì phải có trách nhiệm chăm lo vun vén cho gia đình chứ. Làm dâu chứ không phải là con ở. Hoa tắt bếp bước ra ngoài cửa bếp. Con đi làm đến trưa mới về cũng mệt lắm chứ. Hết bố rồi đến mẹ căn vặn cái này cái kia. Bố mẹ nghĩ con là con ở của cái nhà này à? Con cũng cần phải được nghỉ ngơi, được tôn trọng chứ. Cái con này, hôm nay mày ăn phải cái gì ấy nhỉ? Mày đã đi về muộn hơn bình thường 30 phút, lại còn cãi láo như thế. Thế mày muốn thế nào hả? Con cũng ngoài 30 tuổi rồi, không phải con nít mà bố mẹ muốn nói cái gì, muốn làm cái gì cũng phải chịu. Thời đại này cũng chẳng phải là thời kỳ phong kiến mà bố mẹ chồng muốn chết thì con dâu phải chết. Bao nhiêu năm nay con bị đè nén, khổ sở lắm rồi. Hôm nay con phải nói rõ cho bố mẹ biết. Ai đè nén mày? Nhà mày nghèo rớt mồng tơi, bố mẹ mày còn phải bán cả đất đi cho mày đi học. Về được nhà tao là quá may mắn cho cái loại mày rồi. Hơn 10 năm, đẻ đến 3 bận mà toàn con gái. Đáng ra con cũng bị cắt rồi. Nhà tao còn chưa đuổi mày ra khỏi nhà là may mắn lắm rồi đấy. Mày còn đòi công bằng cái gì? Bà Nụ gào lên. Bố mẹ con phải bán đất cho con đi học, thế mà học xong con sang đây làm ô sin không công, còn chưa giúp đỡ được bố mẹ con cái gì. Đấy, 15 năm làm dâu, từ đồng mua muối đến tiền điện, tiền nước, bố mẹ đã bỏ ra đồng nào chưa? Toàn tiền lương từ cái nghề mà bố mẹ con phải bán đất đi thì con mới có được đấy. Còn con gái hay con trai thì cũng là con của con đẻ thì con nuôi. Mày giỏi lắm. Bà Nụ cất giọng. Thì con chẳng giỏi. Hoa ngắt lời bà Nụ. Nhưng con biết thế nào là đúng, là sai. Con biết rằng con đã nhục quá đủ rồi. Bây giờ con phải để bố mẹ hiểu rằng con không chịu nhục nữa đâu. Giờ cũng hơn 1 giờ chiều rồi, 2 giờ con phải đi dậy. Con đi nghỉ một tí rồi chiều con đi làm.
Con cũng không ăn cơm nữa, bố mẹ đói thì tự nấu mà ăn đi. Hoa không đợi ông Lâm bà Nụ nói gì thêm mà đi vội lên nhà, đóng sầm cửa phòng mình lại. Căn nhà 3 gian 2 trái xây kiểu cổ, nên cũng chỉ có phòng ngủ của ông bà Lâm một phòng, cả gia đình của Hoa một phòng. Hoa phải mua thêm một cái giường nữa mới đủ cho ba mẹ con và Mẫn thỉnh thoảng về ngủ. Cô nằm dài ra giường, cơn tức giận và cả nỗi sợ hãi cứ xâm chiếm tâm hồn cô. Đây là lần đầu tiên sau bao năm làm dâu, Hoa cãi lại bố mẹ chồng. Sự dồn nén uất ức, tức giận khiến ngực Hoa như bị bóp nghẹt. Hoa không hối hận vì cái hành động bột phát trong lúc mệt mỏi tức giận ấy của mình. Cái gì thì cũng có giới hạn của nó. Bây giờ thì cô sẽ không chịu đựng thế nữa. Thế kỷ 21 rồi mà cô cũng đâu có kém cỏi gì cho Cam. Bố mẹ nuôi dạy cho con ăn học đàng hoàng thì không thể tự biến mình thành người hầu kẻ hạ của người khác. Hơn thế cô cũng chẳng phụ thuộc vào chồng, càng không phụ thuộc vào bố mẹ chồng, thì làm sao phải chấp nhận bất công mãi được cơ chứ. Cái con trời đánh thánh đâm kia! Bà Nụ từ ngoài chửi vọng vào. Giáo mắc cái loại gì mày? Về nhà chửi mẹ cãi cha, cái đồ mặt hạng. Bảo sao không bao giờ ngóc đầu lên được. Mẹ đừng có nói như thế. Hoa ngồi bật dậy, uất ức từ đầu đến giờ. Con chưa nói câu nào hỗn hào láo cả, con nói toàn đúng sự thật thôi. Sự thật cái thằng cha mày ấy! Bà Nụ gào lên. Dâu con gì cái loại mày mà cãi bố mẹ chồng như chém chả. Tao bằng vai phải lứa với mày đấy à mà mày láo như thế. Mày thử về hỏi thằng bố con mẹ mày xem, nói như thế có được hay không? Mẹ chửi con thì được, nhưng đừng bao giờ động đến bố mẹ con. Tao là tao chửi hết. Có con không biết dạy để hỗn láo như thế. Mày có dạy nấu nướng cho vợ chồng tao không thì báo. Con nói rồi, con không ăn và cũng không nấu. Bắt đầu từ tối nay con sẽ ăn riêng. Bố mẹ cứ nấu ăn trước, trưa con sẽ ở trường không về, tối con về nấu ăn cho cả 3 đứa nhỏ. À, giỏi quá nhỉ. Ăn riêng thì cũng cút khỏi cái nhà này. Tao sẽ gọi thằng Mẫn về, nó phải biết con vợ nó láo tuét như thế nào. Hoa không nói gì nữa. Cứ cãi nhau mãi như thế cũng chẳng phải là cách. Cô bước ra ngoài. Hôm nay đi trường sớm hơn một chút cũng chẳng sao. Đến trường nghe tiếng ve còn hạnh phúc hơn ngồi nhà nghe chửi. Hoa đi nhanh ra cánh đồng làng, đang vào vụ lúa chín. Hơi nóng từ mặt đường phả vào mặt làm khô những giọt nước mắt trên má. Phải rồi, sao phải khóc chứ? Cô chẳng làm sao mà phải khóc cả. Ngoài 30 tuổi, cuộc đời đã dạy cô rất nhiều điều. Thiệt thòi cũng nhiều rồi. Giờ là lúc cô phải sống một cách đàng hoàng. Hoa cảm thấy ngạc nhiên vì sự chịu đựng của mình trong suốt bao nhiêu năm qua. Sự tức giận bộc phát khi bị căn vặn quá đáng. Buổi trưa nay chỉ như giọt nước tràn ly, nhưng tràn rồi lại cảm thấy tiếc. Lẽ ra sự bộc phát ấy cần sớm hơn nữa. Buổi chiều hôm ấy sau khi dạy xong, Hoa đón 3 cô con gái ở trường về. Hôm nay cô không thể nấu cơm được vì chưa chuẩn bị gì cả. Ngày mai được nghỉ dạy buổi chiều, cô sẽ đi mua đồ dùng để nấu ăn. Cô cần phải thể hiện dứt khoát trong vụ này. Mẹ ơi, hôm nay mẹ con mình ăn cơm nhà ông bà ngoại à? Lan Anh, con gái lớn của Hoa hỏi. Không, mẹ con mình hôm nay lên thị trấn ăn. Hôm nay là ngày gì mà lại đi ăn quán thế mẹ? Chả là ngày gì cả. Hôm nay mẹ muốn đãi bọn con một bữa ra trò thôi. Các con đi tắm rửa đi. Hoa đèo các con lên thị trấn. Thấy vùng quê cũng nghèo nàn như những người dân ở đây. Hoa cho con vào khu vui chơi một lúc rồi mới đi ăn uống. Phải đến hơn 8 giờ tối, 4 mẹ con cô mới về đến nhà. Mẫn đã về từ chiều. Có lẽ bà Nụ đã gọi điện con trai về để trừng trị người vợ tự dưng dở chứng mất nét của mình. Cô đi đâu mà giờ mới về? Mẫn hỏi với giọng lạnh lùng. Em cho các con lên phố chơi. Lâu lắm rồi chúng nó không được đi chơi. Đừng có mà lấy con ra làm bình phong. Trưa nay cô cãi nhau với bố mẹ à? Sao láo thế? Mẫn bắt đầu gay gắt. Giờ nó là mẹ dâu rồi chứ không phải con dâu nữa đâu. Nó đi từ trưa đến giờ về mà có thèm nói với ai câu nào. Chắc là nó có thằng nào bên ngoài rồi nên mới dở chứng ra như thế đấy. Anh về sao không gọi em? Tôi không gọi để xem cô ứng xử như thế nào. Thì ra được ăn học đàng hoàng mà lại ứng xử như kẻ vô học như thế à? Đi dạy người mà không biết dạy chính bản thân mình. Phải sống đúng, sống cho đàng hoàng. Anh nói cái kiểu gì đấy? Em nói gì sai, nói gì láo nào? Bố mẹ ngồi ở nhà cả ngày cả buổi
12 rưỡi em mới mò về đến nhà, lại còn căn vặn sao về muộn thế, sao không nấu nhanh lên để ăn kẻo đói. Như thế em cứ phải còng lưng kéo cày như con trâu con bò à? Chứ còn sao nữa, đừng có mà láo. Làm dâu nhà này thì phải chấp nhận như thế. Bao nhiêu năm nay rồi chứ có phải mới đâu mà không biết. Vì bao nhiêu năm tôi chịu đựng rồi, nên giờ tôi không chịu được nữa. Hoa tỏ vẻ ấm ức. Bây giờ như thế này, ông Lâm xen vào. Cơ sự nó xảy ra như thế rồi thì cũng cần phải làm cho nó rõ ràng mọi chuyện. Giờ không đôi con nữa, nói nhiều chỉ thêm nát nhà. Giờ mấy đứa trẻ con vào trong phòng đi. Còn cái Hoa với thằng Mẫn ra ngoài này ngồi, bố mẹ cũng muốn nói rõ mọi chuyện. Bà Nụ tỏ ra khá bực bội với thái độ của chồng, nhưng cũng không cự lại. Hoa cũng lặng lẽ ra ghế ngồi. Đây là lần đầu tiên cô thể hiện thái độ rõ ràng ở nhà chồng. Nhưng một nỗi sợ hãi vô hình đang xâm chiếm tâm hồn của cô bây giờ. Bố phải nói rõ như thế này. Nhà mình 3 đời độc đinh, bố cũng chỉ có mỗi một mình thằng Mẫn là con trai. Giờ thì Hoa cũng không thể sinh nở được nữa. Nếu như thế này thì nhà ta tuyệt tự từ đây rồi. Mẫn nó sẽ là trưởng tộc, mà không có con trai thì chắc là không được rồi. Hoa vân vê vạt áo. Con đã sinh 3 bận đều là con gái, giờ đúng là con không thể sinh được nữa. Nhưng bây giờ nam nữ bình đẳng thời đại này rồi, bố đừng có đặt nặng vấn đề con trai con gái nữa ạ. Không thể thế được, Mẫn gắt. Nếu tôi không phải là trưởng tộc thì không sao, đằng này sau này tôi là trưởng dòng họ, chẳng lẽ đến tôi là cái nhà này hết à? Đúng rồi, con trai con gái gì đều được, nhưng nhà mình thì vẫn cần có một quý tử. Thế tóm lại bố với anh định như thế nào? Hoa thấy cổ họng mình nghẹn đắng. Giờ bố tính thế này, con muốn ở riêng thì bố mẹ cho con ở riêng, chuyện đấy chẳng có gì là to tát cả. Riêng Tây ra cho đỡ mâu thuẫn, con cũng có thời gian cho mình. Nhưng bố nói trước, ở riêng thì con tự lo hết mọi việc, đến việc nuôi dạy con cái. Bố mẹ không cho tiền làm nhà đâu, bố mẹ cắt cho vợ chồng con một mảnh đất nhỏ ở góc vườn, rồi tự mà làm nhà. Sao có thể như thế được? Bà Nụ chửi chéo. Làm gì có chuyện muốn thế nào mà được thế đấy cơ chứ. Bao nhiêu năm nay nó đã làm được cái gì cho gia đình này đâu. Bà im đi, việc này để tôi lo. Vâng, nếu bố mẹ cho con ở riêng được thì may quá. Con sẽ bàn với anh Mẫn để làm nhà. Tôi không có tiền đâu nhá, nếu muốn thì cô tự đi mà làm. Bố còn chưa nói hết, ông Lâm tiếp lời. Việc có con trai là điều bắt buộc, không thể thay thế được. Vì thế bố có 2 đề xuất. Một là để cho Mẫn lấy thêm vợ 2, có thể đường đường chính chính. Sau này vợ 2 sẽ sinh con trai thì không phải tranh cãi gì. Phương án thứ 2 là thuê người đẻ hộ. Có cô Phương ở làng bên có con gái bị ung thư máu đang cần tiền. Bố cũng có đánh tiếng rồi. Cô ấy đồng ý để thuê mình với giá 100 triệu. Với lại đi soi trứng để sinh con trai, chi phí từ đầu đến cuối khoảng 300-400 triệu gì đó. Số tiền này bố sẽ lo. Sau khi cô ấy đẻ xong, mình sẽ mang đứa bé về. Hoa sẽ chăm sóc thằng bé và cắt đứt mọi quan hệ với cô gái kia. Cả 2 phương án của bố con đều không đồng ý, Hoa nói giọng cứng rắn. Bố muốn làm thì bố cứ làm, mẹ con cũng sẽ có tính toán của mình. Hoa đứng dậy đi vào phòng của mình, Mẫn cũng nhanh chóng bước theo. 2 vợ chồng ông Lâm ngồi lại ở phòng khách. Thực ra ông chỉ nói để cho sau này Hoa không thể trách ông điều gì, chứ tất cả mọi chuyện đã có sự sắp xếp của riêng mình. Mấy đứa trẻ đang ngồi xem điện thoại trong phòng. Có lẽ chúng cũng cảm nhận được sự căng thẳng trong gia đình nên không dám nói to. Thấy bố mẹ đi vào, Lan Anh ra hiệu cho các em rời bỏ điện thoại của mẹ và nằm xuống giường. Gần 10 giờ đêm rồi, lần đầu tiên lũ trẻ chứng kiến ông bà và bố chửi mẹ. Đó cũng là lần đầu tiên chúng thấy mẹ mình to tiếng. Có lẽ những ngày sau này sẽ không còn yên ả nữa. Hoa ngồi vào bàn làm việc, cô còn phải chuẩn bị giáo án cho buổi dạy ngày mai. Công việc thì vẫn phải tiếp tục làm. Mẫn đứng chơ vơ giữa phòng, không biết làm gì, nhưng cũng chẳng muốn nói gì. Một cảm giác xa lạ khiến anh không tài nào mở miệng được. Tiếng là lấy nhau 13 năm, nhưng thời gian 2 người ở bên nhau chắc cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay. Mẫn là người thích bay nhảy, anh chẳng thể ngồi yên được một chỗ, cũng không có công việc nào cố định cả. Cứ gặp cái gì thì làm cái đó thôi, kiếm được đồng nào thì ăn nhậu hoặc chơi bại hết. Vì thế bao nhiêu năm nay Mẫn không có tiền để đưa cho vợ, anh cũng chẳng tích lũy được cái gì.
2 lần bị thua bạc, anh phải về năn nỉ để Hoa đứng ra vay mượn cho anh trả nợ. Chắc đến giờ món nợ ấy vẫn chưa thể hết, đâu đó cũng phải 500-600 triệu. Hoa vay ngân hàng, bạn bè, đồng nghiệp để cho chồng đi trả nợ. Thành ra trước mặt bố mẹ, Mẫn cứ hùng hổ vậy, nhưng khi chỉ còn lại 2 vợ chồng, anh không dám quát nạt hay to tiếng với vợ. Dù gì thì cô ấy cũng có công rất lớn đối với anh. Nếu không có Hoa, chắc anh đã bị bọn côn đồ đánh cho thừa sống thiếu chết không biết bao nhiêu lần rồi. Tuy thế, càng ngày Mẫn càng thấy mình và vợ xa cách nhau. Có lẽ khoảng cách về nhận thức cũng vô tình làm rào cản giữa hai người. Mẫn chỉ học hết lớp 9, còn Hoa lại là giáo viên. Một sự mặc cảm vô hình càng ngày càng đẩy hai người xa cách nhau. Mẫn ngồi xuống giường. Thực ra ở Quảng Ninh anh cũng có một người phụ nữ khác. Giá như cô ấy sinh cho anh một thằng con trai thì chắc anh cũng sẽ cho bố mẹ biết. Đằng này cô ấy cũng chỉ có một cô con gái thôi, thế nên Mẫn cứ ở đây với cô ta một thời gian, chán rồi lại đi. Vẻ ngoài phong độ cùng miệng lưỡi ngọt ngào của Mẫn luôn khiến cho các cô gái trẻ chết mê chết mệt. Mà thời gian anh ở ngoài nhiều hơn ở nhà, thế nên tình cảm của Hoa cũng vì thế mà nhạt nhòa. Có lẽ vì cô được cưới hỏi đàng hoàng nên mới thấy gần gũi thế. Thế bố định cho đất làm nhà, ý anh thế nào? Hoa hỏi khi Mẫn nằm dài xuống giường. Làm cái gì mà làm, cứ ở đây sao phải ở riêng? Nhà có độc mình anh là con trai, sao nhất định cứ phải tách ra làm gì cơ chứ? Thì bố mẹ bảo tách ra mà. Với lại em cũng muốn ở riêng ra cho thoải mái. Ở với ông bà vừa ra trường vừa khó tính, em không thể nào mà chịu được. Tôi không có ở nhà, cô định ra ở riêng để dễ dàng hú hí với thằng nào chứ gì. Anh ăn nói cho cẩn thận nhé. Tôi mà có cái lòng dạ ấy á, tôi đã không ngồi yên ở đây nữa rồi. Anh đừng có mà nói linh tinh. Mẫn im lặng nằm quay mặt vào tường. Bà Nụ gọi Mẫn về để giải quyết việc Hoa cãi cự với ông bà. Nhưng có lẽ Mẫn chẳng thể giải quyết được gì, mà anh cũng không có ý định giải quyết bất cứ thứ gì. Ngày mai anh lại đi, mọi việc ở nhà cứ để ông bà lo hết. Vợ thì cũng giống như cái bến đỗ, thôi cứ bay nhảy đi, khi nào không thể bay nhảy được nữa thì về. Bến đỗ đó vẫn cứ chờ ở đấy, chứ đi đâu mà mất mà sợ. Hoa cố ý đi ngủ cùng chồng. Đã 3 tháng rồi hôm nay anh mới về, nhưng cô không hề có mong muốn gần gũi chồng. Có lẽ vì trận cãi vã từ trưa đã lấy đi của cô tất cả cảm xúc, cũng có thể vì cái đề nghị vô cùng ngạc nhiên của ông Lâm. Hoa chợt bật cười khi nghĩ đến đề nghị của ông Lâm. Thời buổi này rồi vẫn có người muốn lấy vợ hai, mà lấy vợ hai thì chắc gì đã sinh được con trai. Nghe tiếng thở đều đều của Mẫn, Hoa mới tắt đèn đi ngủ. Cô nằm cạnh cô con gái lớn, Lan Anh. Cô nhìn lên mái nhà đen đặc, một cảm giác bí bách khiến Hoa khó chịu. Nó giống như một thứ ngục tù, cùng kẹp khiến Hoa cảm thấy ngột ngạt. Sáng hôm sau Hoa dậy từ sớm. Cô đi mua đồ ăn sáng cho các con, chứ không nấu như mọi khi. Cô muốn nhân chuyện này sẽ tách ra ăn riêng. Bao nhiêu năm phục vụ ông bà mà chưa được coi ra gì, giờ cô không chịu nữa. Hoa đưa 3 con đi học rồi cũng đi trường luôn. Mẫn vẫn ngủ chưa dậy. Lần nào về anh cũng chỉ ngủ và tụ tập ăn uống với bạn bè. Chẳng bao giờ anh hỏi Hoa xem cô có mệt hay không, con cái học hành có tốt hay không. Thế nên việc Mẫn có về hay không với Hoa cũng chẳng có gì khác hơn mọi ngày. Có chăng căn phòng của mẹ con cô lại trở nên chật chội hơn mà thôi. Đấy, Mẫn ơi, mày dậy mà xem con vợ mày. Bà Nụ đứng ngoài cửa phòng gọi vào. Cơm nước không nấu, đi mua đồ ăn sẵn cho con ăn rồi dắt nhau đi. Mày xem như thế có láo hay không cơ chứ? Mẫn uể oải ngồi dậy. Mặt trời đã lên đến ngọn tre, trời bắt đầu vào hè nóng như đổ lửa. Mẹ làm cái gì mà cứ ẩm ý cả lên. Thế mới sáng ngày ra nó đi rồi thì kệ nó chứ làm sao. Mẫn gắt gỏng. Mày cứ như thế, bảo sao càng ngày con vợ mày nó càng láo. Bình thường sáng nào nó cũng nấu nướng cho bố mẹ xong mới đi. Thế mà từ hôm mày về nó lại bỏ không thèm cơm nước gì là sao? Mẫn không nói gì thêm. Anh tụt xuống giường đi thẳng vào nhà vệ sinh. Bây giờ con nói thì cũng có giải quyết được cái gì đâu. Phải đợi nó đi làm về đập cho nó một trận rồi hẵng xem đúng sai thế nào khác biết. Còn bây giờ Mẫn phải đi ăn sáng với mấy người bạn cũ. Lâu rồi chả được ngồi uống rượu với nhau,
cũng thấy buồn lắm. Về nhà niềm vui duy nhất của anh là được gặp lại bạn bè, được ăn uống bổ khú với họ. Chứ ở nhà suốt ngày nghe ông bà kể tội vợ con, nó đã ngán lên tận cổ họng mất rồi. Ở nhà xong đi đằng này với bố một tí nhá. Ông Lâm lên tiếng. Con đi ăn sáng tí rồi con về. Mẫn ngồi lên chiếc xe đạp điện của bà Nụ rồi phóng đi. Nhớ là 9 giờ phải về đấy. Ông Lâm nói với theo, tay vẫn đang lần dò gói tiền ông vừa rút ra trong két sắt. Ông đếm lấy 50 triệu đồng rồi đút vào túi. Lâu lắm rồi Mẫn không về. Hôm nay nhân tiện có nó ở nhà, ông phải giải quyết dứt điểm chuyện này mới được. Mấy hôm trước ông đã thăm dò và biết được hoàn cảnh của mẹ con Nhàn, cô gái gần 30 tuổi không chồng mà chửa. Cái giống ấy thì ông cũng không ưa, nhưng giờ biết tìm đâu ra một đứa đàn bà tử tế chịu sinh cháu đích tôn cho ông. Nhàn có cô con gái 5 tuổi bị bệnh ung thư máu. Cô ấy đang cần tiền để chữa trị cho con. Ông Lâm đã nhờ người ướm hỏi và Nhàn cũng đã nhận lời. Hôm nay nhân tiện Mẫn ở nhà, ông sẽ giải quyết việc này cho xong. Ông sẽ trả cho Nhàn 100 triệu, đổi lại cô ấy phải mang thai cùng con trai ông. Sau khi sinh con, ông sẽ mang cháu về nuôi. Mọi chi phí ăn uống, sinh hoạt, khám thai trong thời kỳ này ông sẽ lo hết. Mẫn cũng không còn trẻ nữa, cũng ngoài 30 tuổi rồi. Giờ mà không sinh con trai thì nay mai cha già con cọc biết làm thế nào. Ông sẽ mang đứa bé ấy về cho Hoa nuôi. Nó không sinh được con trai thì phải chấp nhận nuôi con cho chồng. Ông Lâm dẫn Mẫn đến nhà gặp Nhàn. Cô con gái bé bỏng tội nghiệp của Nhàn đang nằm thẫn thờ trên giường, còn Nhàn đang loay hoay dọn dẹp ngoài sân. Cô Nhàn này, tôi đến đây vì việc hôm nọ nhà bà Thơm đã nói với cô rồi đấy. Tôi đưa thằng con tôi đến luôn. Ông Lâm mở lời khi vừa vào đến sân. Vâng, mời bác và anh vào trong nhà. Mẫn thoáng giật mình thích thú trước vẻ đẹp mặn mà của Nhàn. Những cực nhọc vất vả không thể che lấp đi cái duyên dáng trên khuôn mặt và vẻ quyến rũ từ cơ thể Nhàn. Cháu muốn nói rõ luôn một chuyện cho dễ. Một là cháu muốn có 100 triệu để chạy chữa cho con gái cháu. Thứ hai là trong thời gian mang thai, mỗi tháng bác phải cung cấp cho cháu 6 triệu đồng tiền ăn uống và khám thai. Cháu sẽ đi khám và gửi kết quả cho bác. Số tiền 100 triệu ấy bác cần đưa cho cháu trước khi thực hiện thỏa thuận. Thôi thế này nhá, tôi đưa trước cho cô 50 triệu. Số tiền còn lại sau khi có thai tôi sẽ đưa nốt. Còn tiền trợ cấp hàng tháng thì tùy bác, cháu không mặc cả. Cùng đường rồi mới phải chấp nhận như thế này. Nếu bác cảm thấy không thoải mái thì cũng không sao. Cháu cũng chẳng muốn đẻ con ra rồi lại phải rời bỏ con mình ngay từ đầu như thế. Thôi được rồi, anh chấp nhận như thế. Mẫn nói chen vào. Ông Lâm nhìn xéo con trai một cái rồi bỏ cọc tiền ra đặt trước mặt Nhàn. Nhàn cũng không ngần ngại, tự nhiên cầm tiền lên đếm. Bây giờ cô đang cần tiền cho con. Mấy hôm nay con bé lại đau, cứ giấm dứt khóc suốt khiến cô thấy xót ruột quá. Đây cháu nhận trước 50 triệu nhá. Được rồi, bây giờ Mẫn ở đây với em nhá. Bố về trước. Cô cố gắng xử lý thật sớm để dứt điểm mọi việc đi nhá. Ông Lâm nói vội vã rồi đứng dậy đi về. Nhàn trở nên ngượng ngùng khi chỉ còn mình và Mẫn ngồi trong nhà. Anh thấy hoàn cảnh của em như thế này cũng thương quá. Mẫn lên tiếng phá tan sự im lặng. Em hãy để anh giúp em nhé. Làm thế này em cũng không khác gì một kẻ buôn bán cả. Nhưng đúng là em không còn cách nào khác. Con bé ốm quá. Anh gặp em như thế này cũng là cái duyên em ạ. Thôi để anh cùng em san sẻ khó khăn nhé. Vừa nói Mẫn vừa tiến đến bên cạnh Nhàn. Cô cũng không phản đối những cử chỉ âu yếm của anh. Đã chấp nhận sinh con cho người ta rồi, cũng phải chấp nhận điều đó như một lẽ đương nhiên. 12 giờ trưa Hoa mới về. Hôm nay chỉ dạy có 4 tiết, nhưng phải đi mua mấy cái nồi cơm điện, một ít nồi niêu để nấu ăn riêng. Đợt này có Mẫn ở nhà cũng tốt, mọi chuyện sẽ rõ ràng ra. Bắt đầu từ trưa nay cô sẽ nấu ăn riêng. Về đến nhà ông Lâm vẫn ngồi trên ghế trong phòng khách, còn bà Nụ đang lúi húi nấu nướng dưới bếp. Thấy Hoa về bà Nụ mỉa mai. Ôi giời, bà trẻ đã về rồi mà tôi vẫn chưa nấu cơm xong. Bà trẻ thông cảm, đợi tôi một tí nhá. Hôm nay con sẽ nấu ăn riêng. Con mua nồi niêu với gạo nước đầy đủ rồi. Mẹ không phải nấu cơm cho con đâu. Ôi trời ơi, ông Lâm ơi, ông ra đây mà xem này.
Bây giờ con dâu nó cho mình ra riêng chứ không phải mình cho con dâu đi ra ở riêng đâu ông ạ. Nó tuyên bố từ nay sẽ ăn riêng. Đời nay đời thua nhà ai, một nhà mà có 2 cái nồi cơm chưa? Thì bà kệ nó. Hôm qua tôi cũng bảo rồi, cho vợ chồng nó ra ở riêng, tự làm nhà ra góc vườn kia mà ở, đừng có ở trong cái nhà này nữa. Vâng ạ. Hoa đáp giọng sắc lạnh. Từ giờ đến cuối năm con sẽ vay mượn dựng tạm cái nhà lên đấy. Còn bây giờ con chưa làm được thì bố mẹ cứ cho con ở đây tạm. Có giỏi thì làm luôn đi, sao phải đợi đến cuối năm? Bà Nụ cong cớn. Con còn trả nợ cho anh Mẫn chưa xong thì lấy đâu ra tiền mà làm luôn. Anh ấy đi làm bao nhiêu ngày tháng không mang tiền về cho vợ con đồng nào. Một mình con xoay sở làm sao mà hết được. Có què cụt đuôi mủ gì đâu mà phải trông chờ vào tiền của người khác. Đàn ông thì có sự nghiệp của nó, sao lúc nào cũng đòi hỏi như thế? Bà Nụ gào lên. Sự nghiệp cái nỗi gì? 15 năm nay rồi, anh ấy có mang được đồng nào về cho cái nhà này không? Hay chỉ toàn mang đi? Mẹ nói gì thì cũng phải nhìn vào thực tế chứ. Thôi thôi, thế là đủ rồi. Nhà này mấy hôm nay làm sao ấy nhỉ? Cứ loạn hết cả lên, không đứa nào được nói gì nữa. Ông Lâm nói lớn. Bà Nụ nấu xong chưa? Mang lên ăn cơm đi. Anh Mẫn đi đâu rồi bố? Hoa hỏi khi không thấy Mẫn ở nhà. À, nó đi có chút việc rồi, chắc phải tối mới về. Hoa cũng không hỏi gì thêm. Cái chút việc ấy chắc lại nhậu nhẹt với bạn, chứ có chuyện gì quan trọng đâu. Lần nào về chả thế, Mẫn cứ ở nhà luôn trong tình trạng say xỉn. Hoa nén một hơi thở dài rồi đi vào trong nhà. Cô mở bao tải đựng mấy cân gạo ra, cho vào cái nồi cơm vừa mới mua. Cô lấy thêm 2 quả trứng đặt vào nồi rồi đi ra giếng. Trứng thì ấp cơm, nấu có một ít là chín, làm sao mà phải vất vả. Đặt nồi cơm xong xuôi, Hoa lấy điện thoại ra gọi cho Mẫn. Dù sao thì cũng cần phải biết anh ấy đang ở đâu. Tình nghĩa vợ chồng vẫn không cho phép Hoa bỏ mặc anh ấy. Anh đang ở đâu đấy? Có về ăn cơm không để em còn nấu? Không, anh đang đi có việc với bạn mà. Em có tiền không? Gửi vào tài khoản cho anh 10 triệu. 10 triệu? Anh làm như 10.000 đấy. Cả tháng lương của em chưa đến 5 triệu mà anh đòi 10 triệu. Mà tiền để anh làm gì? Bao nhiêu ngày anh đi làm thế tiền để đâu? Thôi, không có thì thôi, căn vặn làm cái gì? Mẫn tắt máy trong bực bội. Anh cùng với Nhàn đưa con gái của cô ấy đi bệnh viện. Anh và cô ấy vừa thực hiện thỏa thuận xong thì con bé đau đớn rồi ngất đi. Thế nên Nhàn phải đưa con gái đi bệnh viện ngay. Thấy đây là dịp tốt để lấy lòng người đẹp, Mẫn hăng hái chở 2 mẹ con đi. Trong người anh cũng chỉ có khoảng 10 triệu với số tiền ông Lâm đưa cho Nhàn. Buổi sáng chi phí xe pháo thì anh cũng phải trả cho xứng đáng, là gã nhiều tiền ga lăng chứ. Thế nên chả còn bao nhiêu. Định hỏi để lấy của Hoa một ít thì lại bị căn vặn. Mẫn cảm thấy khó chịu. Đợt này anh thấy Hoa thay đổi nhiều quá. Cô ấy không còn ngoan ngoãn, hiền lành và dễ bảo như trước nữa. Động một tí là cãi ngay. Đợt này Mẫn cần phải có thái độ cứng rắn hơn mới được. Chợt có điện thoại bà Nụ. Mày về xem vợ mày đây này, nó đang nấu ăn một mình trong phòng kia kìa. Mất dạy thế chứ lại. Ôi giời, mẹ kệ nó đi. Bây giờ con đi Hà Nội rồi, ngày mai con mới về. Mẫn tắt điện thoại mà cảm thấy như có lửa đốt trong lòng. Rõ ràng Hoa đang có ý chống đối điều gì đó. Cô ấy như đang bị mất kiểm soát. Lần này phải xử lý nghiêm mới được, lấy lại kỷ cương. Sự tôn nghiêm của gia đình là điều cần thiết. Không thể để một đứa đàn bà tự dưng đổ đốn, láo tuét như thế được. Anh về mà giải quyết việc gia đình đi. Nhàn đứng phía sau. Em cũng làm rõ ranh giới của hai chúng ta nhé. Em có trách nhiệm mang thai con cho anh, phải đến bệnh viện kiểm tra. Thế nên sau khi có thai rồi, anh không được liên hệ hay đến nhà em nữa. Chúng ta không nên dây dưa làm gì. Em không muốn làm kẻ thứ ba đâu. À, con em bị ốm, em cứ để anh giúp. Dù không có tình thì cũng có chút nghĩa chứ. Mẫn nói. Anh cứ về lo cho vợ con anh đi. Em có thể tự lo được cho mình. Cảm ơn anh đã đi cùng mẹ con em lên đây. Bây giờ cứ về đi, đừng để mọi người hiểu lầm. Mẫn biết đây là một cô gái mạnh mẽ, cá tính. Với những cô gái như thế này, mọi sự vội vàng đều không đem lại kết quả. Cứ mưa dầm thấm lâu, kiểu gì thì Nhàn cũng trở thành một bến đỗ tiếp theo của Mẫn. Đời thằng đàn ông, thú nhất là cảm giác được đi chinh phục một người đàn bà nào đó.
Cảm giác chiến thắng mới thực sự thú vị. Mẫn có được thân xác của Nhàn chẳng qua cũng chỉ là một hoạt động mua bán, nhưng anh sẽ khiến cô ấy phải tự nguyện dâng hiến cho mình. Bao nhiêu năm nay chưa bao giờ Mẫn thất bại khi muốn chinh phục một cô gái nào đó, và Nhàn chắc chắn cũng không phải là trường hợp ngoại lệ. Nhưng bây giờ cần phải trở về để giải quyết việc của Hoa trước đã. Không hiểu cô ta ăn phải cái gì mà lại đổ đốn ra như thế. Mẫn chạy vào phòng bệnh của con gái Nhàn. Anh dúi vào tay Nhàn số tiền còn lại của mình. Em ở đây cần tiền hơn anh chỉ cần vài trăm đi xe về thôi. Em cứ cầm lấy số tiền này. Nhàn không từ chối số tiền Mẫn đưa. Bây giờ điều quan trọng nhất với cô là có thể trụ được ở bệnh viện và có tiền thuốc thang cho con gái. Vì mạng sống của con, cô sẵn sàng đánh đổi tất cả. Nhưng trong lòng Nhàn cũng hiểu rất rõ rằng con gái ở lại với cô trên cõi đời này cũng chỉ tính bằng ngày, bằng tháng. Nếu chẳng may con có mệnh hệ nào, việc có con với Mẫn cũng giúp cô có thêm niềm an ủi. Nói cách khác, tách đứa bé khỏi mẹ, nhưng chắc khó có thể làm như thế, vì hai làng cũng chỉ cách nhau 1-2 cây số, làm sao có thể tách được. Nhàn cũng chẳng phải là dạng hiền lành gì, cô sẽ tìm cách để giữ được đứa con mình rứt ruột đẻ ra. Chẳng ai có thể cướp con ra khỏi tay cô cả. Con thì vẫn là con mình, lại còn có người cho tiền chữa bệnh cho con gái, có tiền để sống mấy tháng mang bầu, tội gì mà không nhận. Đằng nào thì cũng phải bán cả danh dự của mình vì tiền rồi còn gì. Mẫn về đến nhà khi màn đêm bắt đầu buông xuống. Bà Nụ đang nấu cơm ở bếp, vừa nấu bà vừa chửi Hoa. Mẹ con Hoa cũng co cụm trong phòng. Mùi thức ăn khắp phòng khiến Mẫn cảm thấy khó chịu. Cô làm cái gì đấy hả Hoa? Có phải cô thấy cái nhà này chưa nát bét nên cô muốn phá cho nó nát bét ra đúng không? Mẫn vừa mở cửa đã rít qua kẽ răng. Đấy, mày về mà bảo con vợ mày. Ai đời đem vào phòng nấu ăn để mùi bám vào nhà như thế. Không hiểu nó ăn phải cái gì mà tự dưng lại láo tuét đến thế không biết. Hôm qua bố cũng có ý cho mẹ con ra ở riêng rồi còn gì. Hoa không ngẩng lên nhìn chồng, vẫn lúi húi đảo ít thịt gà trong chảo. Nói thế không có nghĩa là cô làm như thế này. Một nhà mà có đến 2 nồi cơm thì còn ra cái thể thống gì nữa. Có bỏ ra không? Tào hết ra ngoài sân cho chó ăn bây giờ. Còn với chả cái, tự nhiên đòi ăn riêng. Nó muốn ăn trên ngồi chốc đây mà. Nó đi dạy về bố mẹ không nấu cho nó ăn nên nó giận đây mà. Bà Nụ mỉa mai. Mẹ đừng nói như thế. Bao nhiêu năm nay mọi việc đều đến tay con có nói gì đâu. Chẳng qua bây giờ các cháu cũng lớn rồi, con cũng muốn các cháu tự lập nên mới xin bố mẹ cho ra ở riêng như thế đấy. Bây giờ nó lại kể công đấy. Có im đi không? Im hết đi cho tôi. Ông Lâm quát. Nó thích ở riêng ăn riêng thì cứ để cho nó làm thế đi. Nhà này không ngại người, nhưng cũng không đến mức phải van vỉ đứa nào ở cùng cả. Thích thì ra ở riêng, có tiền mà làm nhà luôn đi. Đi thì càng tốt. Bà Nụ thấy ông Lâm quát thì cũng quay xuống bếp. Mẫn thì tức tối bỏ ra ngoài. Cảm giác bất lực khiến anh khó chịu quá. Không thể để như thế này mãi được. Nhưng bây giờ Mẫn cũng chẳng biết xử lý thế nào. Hoa là một người ngoan hiền nhưng rất cố chấp. Cái gì cô ấy đang muốn làm thì không ai có thể ngăn cản được. Bây giờ cô ấy thích ở riêng, thích nấu riêng thì cũng khó có thể thay đổi. Với lại đã tách ra như thế, giờ lại ngồi chung mâm thì cũng khó thật. Mẫn gọi điện thoại cho mấy người bạn thân thiết của mình. Anh cũng chẳng muốn ăn cơm ở nhà. Ngồi ăn với mẹ con Hoa thì chẳng khác nào chấp nhận hành động của cô ấy là đúng. Ngồi ăn với bố mẹ thì lại chẳng hóa ra đứng ở phe đối lập với vợ con mình. Dù thế nào thì cũng chẳng có gì là tốt đẹp cả. Mẫn đi uống rượu đến 10 giờ đêm mới về. Mẹ con Hoa đang ngủ từ lâu. Anh nhẹ nhàng đến chỗ Hoa. Cảm giác ham muốn chợt dâng lên trong người. Anh vặt ngửa Hoa ra. Hoa khẽ chống cự nhưng rồi cũng buông xuôi. Cô nằm như khúc gỗ để Mẫn muốn làm gì thì làm. Sự bất hợp tác ấy của Hoa khiến Mẫn cảm thấy khó chịu. Có lẽ cô ấy cũng không còn tôn trọng anh nữa. Tình cảm thì chắc chắn là có rồi, nhưng ngay cả sự tôn trọng cũng không còn thì sự gắn kết của hai người mong manh lắm rồi. Bố bảo anh lấy vợ hai đấy, ý anh thế nào? Hoa nói khi Mẫn nằm vật ra bên cạnh. Chả thế nào cả. Mẫn trả lời ơ hờ. Thế cái cô ở Quảng Ninh của anh thì tính thế nào?
có định mang về chính thức hóa không? Làm gì có ai mà em cứ nói linh tinh. Mẫn hơi giật mình. Anh không cần phải giấu nữa đâu. Tôi đã đọc được tin nhắn của anh với cô ta rồi. Tối hôm qua anh ngủ quên không tắt điện thoại. Chắc là ai đó nhắn nhầm đấy mà. Thôi cái văn ấy đi, tôi có phải là trẻ con nữa đâu. Mẫn im lặng. Anh cảm thấy hơi sợ vì Hoa đã phát giác ra chuyện anh ngoại tình. Bây giờ tốt nhất là im lặng. Càng nói thì càng khiến cô ấy nổi sung lên. Như thế hoàn cảnh chẳng có lợi gì cho anh cả. Anh nên nhớ đàn bà chúng tôi rất nhạy cảm. Cả năm anh không về nhà mà không có con đàn bà nào ở bên ngoài thì tôi cứ đi bằng đầu. Nhưng ăn chơi thì cũng phải có giới hạn thôi. Tôi có thể tha thứ cho những chuyện qua đường, còn ăn nằm với nhau sinh đẻ con cái thì đừng bao giờ mong cầu sự tha thứ của tôi đấy nhá. Với lại anh cũng cần nghiêm túc nhìn nhận lại bản thân đi. Bao nhiêu năm nay cứ lông nhông bên ngoài mãi thế, tiền chẳng mang về được đồng nào, thậm chí còn mang tiền ở nhà đi. Nếu ở ngoài không làm ăn được thì về quê chứ anh định đi cả đời như thế hay à? Tôi không cần cô phải dạy khôn tôi. Việc của tôi khác biết lo liệu. Việc của anh nhưng nó ảnh hưởng đến cuộc sống của mẹ con tôi. Lương tôi chưa đến 5 triệu mà phải lo đủ các thể loại từ dưa cả mắm muối đến trả nợ cho anh. Rồi bây giờ làm nhà ra ở riêng nữa. Ở riêng cái gì mà ở riêng, tôi cấm cô đấy. Đừng có mà láo. Nhà này vẫn còn ở được như thế. Lan Anh nó đã qua 13 tuổi rồi. Anh định để nó ngủ chung với bố mẹ đến bao giờ? Rồi sau này hai đứa kia lớn lên, chẳng lẽ cũng cứ chui rúc ở cái phòng bé tẹo chưa đến 5 mét vuông này đấy à? Thì lúc đấy rồi hẵng tính. Mẫn tỏ ra yếu lý trước những câu hỏi của vợ. Lúc ấy là bao giờ? Anh nhìn đi, 4 mẹ con cộng thêm cả anh nữa, 2 cái giường đã quá chật rồi. Trời nóng nực như thế này, nói tóm lại kiểu gì cũng phải có nhà có phòng cho các con nó ở. Tôi không có tiền đấy. 3-4 tháng nay anh mới về mà kêu không có đồng nào lại còn hỏi vợ đưa cho. Anh thử kiểm điểm lại bản thân, xem vai trò của người chồng người cha của anh ở đâu. Cô không phải dạy khôn tôi. Tôi chẳng dạy khôn ai cả. Có thế nào thì tôi nói như thế thôi. Đàn ông đàn an nên có tự trọng một chút chứ. Hơn chục năm lấy vợ, đến đồng quà cho con cũng phải để vợ chuẩn bị. Thử hỏi như thế thì anh có vai trò gì ở cái nhà này? Mẫn im lặng không nói nữa. Thực ra là anh chẳng biết nói gì thêm lúc này. Vốn định dạy dỗ vợ chuyện ăn riêng ở riêng, nhưng chưa kịp mở miệng thì đã bị cô căn vặn như thế. Hoa nói rất đúng. Chưa bao giờ anh có trách nhiệm với đứa con của mình. Ngay cả đứa con với cô con gái ở Quảng Ninh, Mẫn cũng chưa bao giờ mua quà hay quần áo sách vở gì cho con. Anh chỉ mải mê với những cuộc tình chớp nhoáng, thích thú với cảm giác được đi chinh phục một người đàn bà nào đó. Vì thế tiền làm được bao nhiêu Mẫn cũng không giữ được. Nói đúng hơn là chẳng có gì mà giữ. Những cuộc ăn chơi, những trận đánh bại thâu đêm suốt sáng, hay những món quà để ve vãn tán tỉnh các cô gái đã lấy đi của anh tất cả số tiền kiếm được. Thành ra Mẫn luôn trong trạng thái cháy túi. Những cô gái nghiêm túc đến với anh không nhiều, chủ yếu chỉ là những kẻ đào mỏ. Họ đi lại với anh chỉ để kiếm tiền. Khi anh hết tiền thì cuộc tình ấy cũng tan thành mây khói. Ngay cả cô gái có con với anh ở Quảng Ninh bây giờ cũng đang muốn chia tay. Mấy ngày nay cô ta cứ tìm cách gây sự để đuổi anh ta ra khỏi nhà. Chính vì thế Mẫn mới về quê một thời gian để tính chuyện tiếp tục đi làm ăn. Cái tính bay nhảy đã ngấm vào máu rồi. Giờ bị cùng kẹp ở nhà thì làm sao mà Mẫn có thể chịu đựng được. Tóm lại là bây giờ anh suy nghĩ nghiêm túc lại đi. Con cái lớn cả rồi, đừng để sau này nó khinh thường bố nó. Câu nói của Hoa cắt ngang dòng suy nghĩ của Mẫn, khiến anh cảm thấy tức giận. Khinh khỉnh cái nỗi gì thế? Chúng nó không phải con anh chắc. Giờ này rồi mà vẫn phân biệt trọng nam khinh nữ, bảo sao không khá lên được. Cô ăn nói cho cẩn thận đi nhá. Tôi làm sao mà không khá lên được. Cô chỉ biết đẻ 3 con vịt rời, không có con trai thì bố tôi nhất định không chịu đâu. Thế anh định đi lấy vợ khác đây à? Tôi sẵn sàng để anh làm điều đó. Làm đơn đi. Hoa thẳng thắn đáp. Ái chà, cô lại còn đòi thách thức tôi thế cơ à? Tôi không thèm thách thức anh. Đây là tôi nói thật. Tôi không chấp nhận chung chồng đâu. Một là lấy người khác, hai là đừng có nhắc đến chuyện này nữa. Dạo này cô thay đổi nhiều lắm đấy nhá. Cái chồng như chém chả, không biết ra ngoài có thằng con nào nó bơm đều cho không. Chả ai bơm vá gì cả. Cái gì đúng thì thôi. Tôi đã suy nghĩ rất nhiều về sự chịu đựng của mình. Tôi thấy nó ngu ngốc quá
Giờ thì phải trả về đúng với giá trị của nó. Đúng giá trị là cãi chồng, chửi mẹ chồng á? Đừng có mà láo. Dâu con nhà này thì phải làm tròn bổn phận làm dâu. Đừng có suốt ngày đòi bình đẳng hay công bằng gì ở đây. Không ở được thì cút. Mẫn rít lên qua kẽ răng. Anh cứ góp tiền làm nhà đi, rồi tôi sẽ cút ra khỏi cái nhà này ngay. Hòa đáp lại giọng không nao núng. Mẫn không nói gì nữa. Đó là điểm yếu của anh làm gì có tiền để mà làm nhà vào thời điểm này. Thậm chí giờ Mẫn chẳng có một xu dính túi. Anh bỗng hơi hối hận vì đã nói với vợ như thế. Nói nhau như thế này mà lại mở miệng ra xin tiền thì thật chẳng còn cái thể thống gì nữa. Hòa cũng không nói gì thêm. Cô đã quá mỏi mệt với những điều đã xảy ra trong mấy ngày hôm nay. Đôi khi Hòa cũng không biết mình làm như vậy là đúng hay sai nữa. Bao nhiêu năm nay vẫn cứ chịu đựng như vậy, tự nhiên giờ lại quyết liệt chống trả như thế. Không biết có phải là cách làm thông minh hay không. Trong tiềm thức, Hòa vẫn cảm thấy một nỗi sợ vô hình. Bữa sáng hôm sau, Hòa vẫn dậy sớm để chuẩn bị cho các con đi học. Cô không nấu ăn sáng, ra ngoài mua mỗi đứa một hộp xôi cho xong. Nấu nướng thì vất vả lắm. Còn Mẫn thì cô cứ mặc kệ anh ấy, chắc tí lại đi uống rượu sáng với mấy người bạn ấy mà. Lần nào về anh ta chẳng suốt ngày nhậu nhẹt từ sáng đến tối. Ông bà Nụ vẫn cảm thấy rất khó chịu trước cách ứng xử của con dâu. Không hiểu nó ăn phải cái gì mà tự nhiên lại đổ đốn ra như thế. Nhất định bà sẽ không để yên cho Hoa muốn làm gì thì làm. Hoa đi rồi, bà Nụ vào phòng của cô, mang hết nồi cơm điện, bếp ra ngoài sân, đổ ít dầu hỏa vào đốt. Bà muốn cho Hoa biết rằng nếu không được sự cho phép của bà thì cô không bao giờ được phép nấu ăn riêng như vậy. Ngày tối hôm qua, nếu ông Lâm không can ngăn thì bà đã đốt hết rồi. Con dâu gì mà láo lếu đến thế là cùng. Mẫn thức dậy khi mọi người đã đi ra ngoài hết. Bà Nụ đi bán rau ở chợ, còn ông Lâm thì đi đánh cờ tại nhà một người bạn trong xóm. Căn nhà vắng vẻ quá. Anh ra ngoài bậc cửa ngồi, nhìn thấy đống lửa vẫn đang âm ỉ cháy. Bên trong là ngổn ngang những nồi niêu, khiến anh cảm thấy nao lòng. Không biết rồi Hoa sẽ phản ứng như thế nào khi đồ dùng của cô bị mẹ chồng đốt hết. Chắc cô ấy sẽ nhảy dựng lên. Hoa không phải là người quá ghê gớm và láo đến mức như thế, nhưng chắc cô ấy sẽ đi mua lại lần nữa. Dù không ở với nhau nhiều, nhưng Mẫn hiểu vợ mình. Cô ấy khá cứng đầu và không dễ bị khuất phục. Việc cô ấy muốn, nếu dùng vũ lực để ép thì chắc chắn sẽ chuốc lấy thất bại. Mẫn thở dài một hơi, rồi đứng dậy định mặc lại chiếc áo để đi ra ngoài quán bà lành đầu ngõ làm mấy chén rượu sáng cùng mấy người bạn, thì nhận được điện thoại của Nhàn. Mẫn khẽ nhếch mép cười. Như vậy thì còn gì bằng nữa, cá đã cắn câu rồi. Kiểu gì cô ta cũng tìm cớ để liên hệ với anh, chắc lại đòi vay tiền hay gì rồi. Trong mắt Mẫn, Nhàn giống như một cô gái làng chơi ham tiền. Anh bảo bố anh chuyển nốt cho em 50 triệu. Nhàn nói ngay khi Mẫn vừa bắt máy. Con bé cần phải thực hiện hóa trị gấp, số tiền hôm trước không đủ, anh cầm lên Hà Nội cho em nhé. Không được. Mẫn trả lời. Nhàn đã tắt máy ngay. Cô muốn Mẫn không có lý do gì để từ chối cả. Nhất định cô phải có tiền để chữa trị cho con gái. Đó là mục tiêu duy nhất của Nhàn lúc này. Sức khỏe và sinh mạng của con gái là điều quan trọng nhất đối với cô. Bố con bé đã không thừa nhận sự tồn tại của nó trên đời. Giờ lại bệnh tật như thế, con bé chịu quá nhiều thiệt thòi rồi. Điều quan trọng nhất lúc này là làm sao để con bé có được một cuộc sống bình an, khỏe mạnh. Nhưng cái ước mơ tưởng chừng rất nhỏ nhoi ấy lại trở nên quá xa vời đối với mẹ con Nhàn lúc này, dù chỉ còn cơ hội mỏng manh. Nhàn cũng nhất quyết tận dụng. Cô chấp nhận có con với người đàn ông xa lạ cũng vì điều đó. Phải có tiền bằng mọi giá để lo cho con. Nhận được điện thoại của Nhàn, Mẫn nhanh chóng đi tìm ông Lâm để thảo luận về yêu cầu của cô. Thực ra Mẫn chẳng quan trọng việc đưa tiền trước hay sau, quan trọng là có cơ hội để được ở bên cạnh Nhàn. Đàn bà vốn rất yếu đuối. Những lúc khó khăn, mệt mỏi như thế này, chỉ cần có người ở bên, chỉ cần một lời động viên thôi cũng đủ khiến các chị em tan chảy. Mẫn muốn tận dụng cơ hội này để chiếm được tình cảm của Nhàn. Người đàn bà của anh ở Quảng Ninh có lẽ cũng không còn hấp dẫn với anh nữa. Cô ta càng ngày càng khó ưa. Nhàn lại là một cô con gái xinh đẹp, trẻ trung. Đã thế cô ta chấp nhận có con với anh
Như thế thì còn gì bằng nữa. Mẫn nghĩ anh sẽ ở nhà không đi nữa. Anh biết Hoa là một người giàu tình cảm, với lại giờ nếu có chia tay, Hoa cũng chẳng thể đi đâu được. Bố mẹ cô có mảnh đất bé xíu, phải bán đi một nửa để cho chị em cô ăn học. Giờ chỉ còn lại mấy chục mét vuông. Vợ chồng người em gái và bố mẹ cô cũng ở đó. Hoàn cảnh ấy chắc chắn Hoa sẽ chẳng dám rời khỏi nhà Mẫn. Vì thế cho dù biết anh có con với người đàn bà khác, cô cũng sẽ phải chấp nhận. Đàn ông thường vậy, khi cảm giác người phụ nữ của mình sẽ luôn ủng hộ, phục tùng thì sẽ sinh ra coi thường. Sự coi thường khiến họ làm những điều bậy bạ, và Mẫn cũng thuộc kiểu người đó. Đôi khi sự hư hỏng của một gã đàn ông cũng có một phần lỗi xuất phát từ người đàn bà cam chịu. Thế mày không sợ nó lấy tiền xong thì bùng à? Ông Lâm tỏ vẻ khó chịu khi bị Mẫn kéo về lúc đang dở ván cờ. Sợ cái gì? Cô ấy chắc chắn không phải là người như vậy. Mẫn quả quyết. Với cả cô ấy đã ngủ với con rồi còn đâu. Kiểu gì thì bố cũng phải có cháu nội. Con phải đi soi đi lọc để có cháu trai đấy, chứ không phải thích là cứ mang bầu đâu đấy nhá. Con biết rồi, bố cứ đưa cho con 50 nữa. Con lên ở với cô ấy mấy hôm, bố lo gì mà không có cháu. Ông Lâm miễn cưỡng đưa tiền cho con trai. Thực ra trước hay sau thì cũng chẳng có ý nghĩa gì cả. Đằng nào thì cô ấy cũng sẽ phải thực hiện thỏa thuận thôi. Có điều ông vẫn muốn chắc chắn. Tiền của ông chưa có phải vỏ hến đâu mà đưa cho người khác tiêu một cách dễ dàng như thế. Nhưng đằng nào thì cũng mất 100 triệu. Coi như mua được thằng cháu đích tôn thì cũng là xứng đáng. Tiền hàng tháng gửi cho cô ấy dưỡng thai thì mày phải tự lo đấy nhá. Đừng có về lại đào mỏ tao. Tao không có tiền đâu. Vâng, được rồi, việc ấy bố không phải lo đâu. Con khá biết cách. Nhận được tiền của ông Lâm, Mẫn tức tốc lên Hà Nội. Đúng là cơ hội vàng cho anh rồi còn gì. Đàn bà khi đã ăn nằm với ai đó, dù chỉ một lần, mọi chuyện sẽ trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Hơn thế, Nhàn đang ở trong giai đoạn khó khăn của cuộc đời. Con gái cô ấy đang mang bệnh nặng. Anh sẽ ở bên cô ấy một tuần lễ, rồi mọi chuyện sẽ đúng như anh dự tính mà thôi. Hoa đi làm về, thấy bà Nụ vẫn đang nấu nướng dưới bếp. Nhìn đống xoong nồi của mình bị ám khói cháy đen ngoài góc sân, cô cũng lờ mờ đoán được điều gì đã xảy ra. Cô lặng lặng vào phòng mình nằm, không biết Mẫn đã đi đâu, không biết anh ta là người đốt đồ của cô hay là bà Nụ. Nhưng ai thì cũng chẳng quan trọng. Hành động ấy thực sự khiến cô cảm thấy thất vọng. Nếu họ nghĩ rằng có thể thay đổi được quyết định của cô bằng cách đốt hết đồ dùng nấu nướng thì quá nhầm rồi. Cô hoàn toàn có thể mua lại lần nữa, thậm chí mua nhiều lần nữa. Nhưng bây giờ thì Hoa thực sự thấy mệt mỏi. Cô lấy điện thoại đắn đo một lúc rồi quyết định gọi cho Mẫn. Anh đang ở đâu đấy? Hoa hỏi, giọng hơi gắt. Anh đang đi có chút việc, chắc vài hôm nữa anh mới về. Đợt này anh kẹt quá, con nợ của anh em còn chưa trả xong đây này. Đi làm bao nhiêu ngày, về chẳng đưa tiền đồng nào cho vợ, lại suốt ngày mở miệng xin tiền vợ. Cái kiểu gì mà... Hoa ngắt lời, giọng chất vấn. Sao anh lại đốt hết đồ của em như thế? Mẹ đốt đấy, anh biết đâu. Sáng ra dậy anh đã thấy khói tùm lên rồi. Thế bao giờ anh về? Hoa nén một hơi thở dài. Chắc cuối tuần sau anh mới về. Nếu có tiền thì chuyển cho anh một ít, không có thì thôi. Hoa tắt máy. Quả thực cô không còn đủ sức để đôi co hay phân bua gì với Mẫn nữa. Cứ mở miệng ra là anh ấy đòi tiền cô. Lương thì thấp mà mọi chi tiêu lớn nhỏ đều đến tay cô, làm gì còn đồng nào. Cô nhắm mắt, cố dỗ giấc ngủ, nhưng cảm giác cô đơn và uất ức làm cô nghẹn giọng. Ông ơi, đi ăn cơm nào. Tiếng bà Nụ ngoài phòng nói to, như cố ý để Hoa nghe được. Ăn rồi còn đi ngủ chứ? Lại định ngủ không cần ăn như người ta à? Lười thì cũng phải có giới hạn thôi chứ. Bà nói cái kiểu gì đấy? Tôi đang làm nốt cái giàn phơi ngoài vườn này chứ ngủ đâu mà ngủ. Thì tôi cứ nói thế thôi, thế chưa vào để ăn cơm à? Có hai vợ chồng già thì ăn uống đơn giản thôi. Hoa khẽ cười chua chát. Sao bà Nụ lại có ác cảm với cô như thế? Ngay từ ngày đầu làm dâu, bà đã luôn mang giọng điệu mỉa mai để nói chuyện với cô rồi. Dù cô có làm gì thì bà cũng không bao giờ tỏ ra hài lòng. Lúc nào bà cũng có lý do để chê bai hoặc nói xấu cô. Đôi khi Hoa không hiểu mình làm sai gì nữa. Bây giờ bà Nụ đốt hết xong nồi của cô nhưng lại không bảo cô ra ăn cơm cùng. Có lẽ bà ấy muốn cô phải mở miệng xin lỗi, lạy lục để bà tha thứ.
và cho cơ hội sửa sai. Nhưng Hoa đâu có ý định đó. Nhịn một bữa không chết, phải nhịn một bữa còn sướng gấp ngàn vạn lần thừa nhận mình sai, trong khi mình chẳng làm gì sai. Hoa, ra ăn cơm đi con. Tiếng ông Lâm gọi cắt ngang suy nghĩ của Hoa. Thôi, người ta đã muốn ăn riêng rồi thì ông gọi làm gì? Cô giáo cao quý như thế, ai người ta thèm ăn cơm với hai ông bà già nhà quê này? Bà Nộ mỉa mai. Vâng, bố mẹ cứ ăn đi ạ, con không đói đâu. Hoa nói vọng ra rồi cầm chiếc gối bịt chặt tay lại. Cô không muốn nghe thêm bất cứ âm thanh nào nữa. Những lời móc mỉa của bà Nụ vẫn cứ văng vẳng bên tai cô. Bao nhiêu năm nay cô chưa bao giờ phản ứng lại trước những lời nói ấy. Nhưng bây giờ nó khiến cô cảm thấy bức bối đến kỳ lạ. Hoa ngồi bật dậy, đút máy tính và một ít đồ vào túi rồi nhanh chóng bước ra ngoài. Cô muốn về thăm mẹ. Những lúc như thế này, trở về nhà là cách duy nhất để Hoa lấy lại được sự bình an. Cô bước ra ngoài, hai ông bà vẫn ngồi trong gian bếp, nhưng Hoa không vào xin phép. Cô vọng ra ngoài sân, dắt chiếc xe máy và phóng đi trong ánh mắt hằn học của bà Nụ. Ông xem, nó láo đến thế là cùng. Giữa trưa thế này cũng đi rồi, mà không thèm chào tôi với ông lấy một câu. Bà Nụ bực tức. Bà để ý làm gì cho mệt, bà cứ kệ nó. Nó cũng ngoài 30 tuổi rồi, không còn ít ỏi gì nữa. Thời đại này không phải lúc nào cũng phải đi thưa về chào, kệ nó. Với lại tôi cũng muốn chiều nó để sau này ép nó nuôi con cho thằng Mẫn. Nó là vợ danh chính ngôn thuận, lại là đứa có học thức, nuôi dạy con cái chắc là hơn mấy đứa không biết gì, chỉ biết có tiền. Nên ở với nó, chắc cháu nội mình sẽ được giáo dục tốt. Ôi giời, cũng có hơn ai mà bày đặt học hỏi. Thì ít ra nó cũng hơn cái con bé Nhàn mà tôi thuê đẻ với thằng Mẫn. Hai đứa ấy giờ đang đưa nhau đi Hà Nội rồi. Tôi bảo nó tranh thủ đi soi xét rồi đi sinh lấy thằng con trai. Chắc là đợt này sẽ thành công đấy. Đấy, không khéo lại tỏi ra con vịt dởy nữa thì mệt. Thế không phải can thiệp gì chứ. Nó phải đẻ bằng được con trai cho thằng Mẫn. Hợp đồng ghi rõ như thế rồi còn gì. Hay nếu thế thì cứ bỏ quách cái con này đi, cưới cái con bé Nhàn đấy cho nó. Ôi giời, cái của nợ không chồng mà chữa ấy thì tốt đẹp gì mà cưới với xin. Nó có một đứa con riêng đang bị ung thư máu đấy, thế nên nó mới phải chấp nhận có con với thằng Mẫn để lấy tiền đi chữa bệnh cho con chứ. Thế bệnh ấy có di truyền không? Tôi sợ nhất là di truyền đấy. Gì cái nỗi gì, bệnh đấy không lây hay lan truyền gì cả. Bà Nụ không nói thêm gì nữa. Bà ghét Hoa, nhưng không phải vì thế mà chấp nhận một người đàn bà không chồng mà có con về làm vợ của con bà. Gia đình bà là gia đình gia giáo, bà không thể để bất cứ đứa nào làm hoen ố sự danh giá ấy. Dù vậy bà vẫn phải trừng trị đứa con dâu này. Càng ngày Hoa càng lếu láo và khó bảo. Trở lại với Mẫn và Nhàn ở bệnh viện, con gái của Nhàn đang phải dành ra từng giây từng phút với cuộc sống. Bé bắt đầu từ chối mọi phương pháp điều trị. Nhìn con gái nằm im lìm trên giường bệnh mà lòng Nhàn đau nhói. Cô không biết mình sẽ phải vượt qua chuyện này như thế nào. Dù đã xác định sẽ có ngày phải xa rời con ngay từ khi phát hiện ra bệnh, nhưng Nhàn vẫn thấy quá đau xót. Bất giác Nhàn tựa vào vai Mẫn. Cô cần có người để san sẻ, để được tựa vào. Bao ngày tháng Nhàn mệt mỏi vì thức trắng đêm trông con, vì lo vay mượn tiền bạc để chữa chạy cho con. Giờ đây cô phải bất lực nhìn con sống những giây phút cuối cùng. Chỉ cần cái ống thở kia bị rút ra, cuộc đời của con gái cô sẽ kết thúc. Anh chị nên đưa cháu về. Giọng người bác sĩ khiến Nhàn giật mình ngoảnh lại. Bé yếu lắm rồi, anh chị nên đưa cháu về. Bác sĩ, bác cứu lấy cháu với ạ. Nhàn nức nở. Xin lỗi chị, chúng tôi đã cố gắng hết sức rồi. Nhàn ngã khuỵu xuống đất. Cuộc đời và niềm hy vọng của cô coi như đã chấm dứt. Suốt gần 5 năm nay, cô đã chịu đựng bao cơ cực để có con. Vậy mà giờ đây, nó lại cướp đi công sức của cô. Cố gắng lên em ạ. Mẫn cố ý ôm Nhàn thật chặt. Số phận của con đã như thế rồi. Để anh gọi xe đưa hai mẹ con em về nhé. Nhàn khẽ gật đầu. Mẫn dìu cô ngồi lên mép giường bên cạnh con gái. Nhàn thẫn thờ như kẻ mất hồn, nhìn chằm chằm vào đứa con gái xinh xắn, ngoan hiền. Giờ đây hơi thở chỉ còn mong manh như ngọn đèn trước gió. Con bé chính là mạng sống
là cuộc đời của Nhàn. Vậy mà... Mẫn cẩn thận dìu Nhàn ra chiếc xe cứu thương đang đợi sẵn. Con gái cô đã được đưa lên xe. Về nhà mình con nhé, con sẽ không cảm thấy đớn đau nữa đâu. Nhàn nghẹn ngào nói với con gái. Dù đã chuẩn bị cho giây phút này từ rất lâu, nhưng khi nó đến, Nhàn vẫn cảm thấy đau đớn không gì tả xiết. Mất đi người thân yêu nhất trong cuộc đời quả thực không bao giờ là điều dễ chấp nhận. Bề ngoài Mẫn tỏ ra khá buồn, nhưng trong thâm tâm hắn thấy rất vui. Con gái của Nhàn đằng nào cũng không thể qua khỏi. Lúc này con bé ra đi sớm thì Nhàn càng có thời gian để chăm bẵm cho con của anh. Như vậy cũng là điều tốt. Thêm vào đó, lúc người đàn bà dễ gục ngã nhất là khi họ đau khổ nhất. Vì thế đây cũng là thời cơ tuyệt vời để Mẫn có thể chiếm được lòng Nhàn một cách dễ dàng. Anh sẽ dành sự chăm sóc, yêu thương và những lời động viên cho Nhàn. Chiếc xe cứu thương chở mẹ con Nhàn về đến nhà. Khoảng nửa ngày sau, con bé cũng ra đi. Nhàn đau đớn đến tê dại, cô thẫn thờ ngồi như kẻ mất hồn. Mẫn bỗng chốc trở thành nhân vật trung tâm của cái đám tang nhỏ bé đau đớn ấy. Anh chạy ngược chạy xuôi, lo từ thầy khâm niệm đến việc an táng cho con bé. Sự chu đáo của Mẫn khiến mọi người cảm thấy vừa vui vừa khó hiểu. Họ bàn tán với nhau, không biết đây có phải là bố của đứa bé hay không, bởi từ khi sinh ra đến giờ không ai biết cha con bé là ai. Chính vì thế sự có mặt của Mẫn cùng với thái độ nhiệt tình của anh khiến mọi người đinh ninh rằng anh chính là cha của đứa bé. Dù thế Mẫn cũng không có ý định giải thích, mặc kệ người ta muốn nghĩ thế nào thì nghĩ. Anh chỉ có mục tiêu trước mắt là chiếm được tình cảm của Nhàn. Đây chính là cơ hội tuyệt vời để anh có thể ghi điểm trong mắt cô. Suốt cả tuần sau đó, Mẫn không về nhà mà ở bên nhà Nhàn. Dù Nhàn có nói thế nào thì anh cũng không chịu đi. Số tiền trong tài khoản đã hết sạch. Mẫn trở về nhà mình một thời gian để lấy thêm tiền từ ông Lâm và Hoa nhằm tiếp tục kế hoạch của mình. Những ngày qua anh ăn nằm với Nhàn và dường như cô ấy đã chấp nhận sự có mặt của Mẫn trong cuộc đời của mình. Như vậy mọi thứ coi như đã thành công. Đàn bà khi đã có con với ai rồi thì mọi chuyện sẽ trở nên dễ dàng hơn nhiều. Nhà Nhàn chỉ cách nhà Mẫn khoảng mấy cây số, nên tin anh ở nhà Nhàn mấy ngày trời nhanh chóng đến tai Hoa. Một người bạn dạy cùng trường với Hoa sống gần nhà Nhàn đã nhìn thấy Mẫn ở đó nhiều ngày mà không về nhà. Chị Hoa này, có phải nhà chị có ai họ hàng với chị Nhàn bên xóm nhà em không? Người đồng nghiệp hỏi khi hai người gặp nhau ở trường. Nhàn nào? Chị còn chả biết Nhàn nào ấy chứ, mà sao tự nhiên em lại hỏi thế? Thì em thấy chồng chị ở nhà chị Nhàn mấy hôm rồi, con gái chị ấy vừa mất. Em thấy anh ấy chạy lăng xăng lo việc nọ việc kia, nên cứ tưởng là họ hàng nhà chị. Em có nhìn nhầm không đấy? Liệu có phải là chồng chị không? Anh Mẫn chứ còn ai. Dù chả mấy khi gặp, nhưng em chắc chắn đây là chồng chị mà. Em thấy chị Nhàn kia gọi tên anh ấy hẳn hoi mà. Vậy à? Thế thì có khi họ hàng bên nhà chồng nhà chị mà không biết. Để chị về hỏi anh ấy xem thế nào nhé. Vâng, chứ chị Nhàn kia chả có chồng con gì. Giờ lại thấy chồng chị ở đấy, em sợ là... Chắc không có chuyện đó đâu. Hoa gượng cười rồi tìm lý do để rời đi. Rõ ràng chồng cô nói rằng đi làm ăn, mà giờ lại thấy ở nhà một người đàn bà không chồng, ở gần nhà. Có sự nhầm lẫn hay không? Hay là anh ta quả thực... Hoa không dám nghĩ tiếp nữa. Chuyện Mẫn tính trăng Hoa thì Hoa không lạ lẫm gì. Nhưng từ trước đến nay anh ta không ở nhà, nên cô cũng không để ý nhiều. Bây giờ anh ta lại dám cặp kè ngay trước mắt cô như thế thì quả thực không thể nào chấp nhận được. Hoa lấy điện thoại gọi cho Mẫn. Anh đang ở đâu đấy? Cô hỏi ngay khi Mẫn vừa bắt máy. Anh đang làm chứ đi đâu? Mẫn trả lời với giọng hơi gắt. Thế cô Nhàn có khỏe không? Mẫn hơi giật mình với câu hỏi bất ngờ của Hoa. Tại sao cô ấy lại biết chuyện này sớm thế nhỉ? Nhàn nào? Sao em lại hỏi thế? Nhàn nào thì tự anh biết, còn phải hỏi tôi làm cái gì? Tự nhiên nói năng vớ vẩn. Tú anh về nhá. Mẫn vội vã tắt máy. Anh không muốn thừa nhận với Hoa chuyện này. Đành rằng đằng nào thì Hoa cũng sẽ biết, nhưng bây giờ chưa phải là lúc. Nhỡ cô ấy sang bên này làm ẩm lên thì hỏng hết cả. Vậy nên tối nay Mẫn phải về nhà.
Anh cần xử lý để Hoa không còn nghi ngờ gì nữa. Hoặc nếu được, cô ấy phải chấp nhận việc Mẫn có người đàn bà khác ở bên ngoài. Không có con trai chính là điểm yếu của Hoa. Cô ấy sẽ phải chấp nhận việc Mẫn tìm kiếm một cậu con trai. Xưa nay đàn bà không biết đẻ con trai thì phải chịu thiệt thòi. Chắc chắn Hoa phải hiểu điều đó. Người ta cứ bảo xã hội hiện đại thời 4.0, 5.0 gì đấy, nhưng vị thế của người đàn ông thì vẫn không thể thay đổi. Chả thế mà chỉ có đàn bà theo chồng, chứ mấy người thấy đàn ông chịu cảnh sống nhờ vợ bao giờ. Mặc kệ ngoài cái mác giáo viên ra thì Hoa cũng có gì hơn những cô con gái khác đã đi qua cuộc đời của Mẫn đâu. Đôi khi ở lâu với ai đó, người ta cũng muốn có sự thay đổi. Thậm chí đôi lúc Mẫn nghĩ nếu mà vợ con biến mất khỏi cuộc đời thì chắc chắn anh sẽ được giải thoát, được sống vui vẻ làm những điều mình thích. Còn bây giờ anh phải nghĩ cách kiếm tiền để ở bên Nhàn lâu nhất có thể. Dù chỉ ở bên cạnh Nhàn một thời gian ngắn, nhưng Mẫn đã thấy say đắm. Mai anh phải về nhà rồi, Mẫn nói khi ngồi xuống cạnh Nhàn. Chuyện của hai đứa mình anh cứ đi đi. Một mình em lo được, em sẽ thực hiện đúng thỏa thuận của hai chúng ta. Một thời gian vừa rồi anh ở đây cũng đủ để mang thai rồi. Nếu có tin em sẽ báo cho anh. Nhưng anh cũng phải chuẩn bị tiền để lo cho em trong thời kỳ mang thai đấy. Em không đi làm được, vì thế tiền bạc anh phải chuẩn bị cho em đầy đủ. Lo cho em cũng là lo cho con anh thôi. À, cái đấy thì em yên tâm, anh sẽ lo được, Mẫn khẳng định. Vâng, thế thì em yên tâm rồi. À mà em muốn có cái tủ lạnh to một chút. Tủ lạnh của em bây giờ bé quá, không đủ đựng đồ. Được rồi, anh sẽ mua cho em. Còn cái tivi nữa, tivi của em có 24 inch thôi. Em muốn mua một cái tầm 4-50 inch để ngồi xem cho thoải mái anh ạ. Được rồi, anh sẽ cố gắng lo đầy đủ cho em cứ yên tâm. Cái xe máy của em cũng hỏng mất rồi, Nhàn nói thêm. À, anh cũng không có nhiều tiền đến thế đâu em ạ, Mẫn cắt lời. Thì em cũng chỉ nói để anh biết thôi. Anh hứa lo cho em rồi thì em mới nói, chứ bình thường em cũng không thích dựa dẫm vào đàn ông, mang tiếng lắm anh ạ. Ai nói dựa dẫm gì đâu, chẳng qua là phải từ từ anh mới có đủ tiền để lo cho em được, Mẫn phân bua. Cái này thì tùy anh thôi, em cũng không đòi hỏi quá đáng gì. Có điều anh đã hứa thì anh phải giữ lời, để em có thể tin tưởng anh được. Thôi được rồi, hôm nay anh phải về nhà một chút. Vài hôm nữa anh sẽ qua chỗ em và mua đầy đủ những thứ em muốn nhé. Nhàn khẽ gật đầu rồi đi ra ngoài. Cô vốn không phải là kẻ đào mỏ, nhưng vì hoàn cảnh cô chấp nhận có con với Mẫn để chữa bệnh cho con gái. Giờ con cũng không còn nữa, cô phải tận dụng cơ hội này để kiếm tiền, càng nhiều càng tốt. Đời này không có tiền thì cả đời vất vả cực nhọc. Đằng nào cũng đã mang tiếng, đằng nào cũng đã bán mình cho người ta rồi, thì sao không tận dụng thời gian này để kiếm tiền cho cuộc sống của mình đỡ vất vả. Sau khi sinh con cho anh ta, có muốn cũng không thể kiếm thêm được tiền nữa. Nhàn cũng biết rõ về gia đình của Mẫn. Gia đình anh có chút tiền, nhưng bản thân Mẫn lại là kẻ vô dụng, không phải là người có thể tin tưởng và gửi gắm cuộc đời mình. Thế nên tận dụng được lúc nào thì hay lúc ấy. Nhìn Nhàn đi ra ngoài, Mẫn cảm thấy ấm áp lạ. Cô ấy cứ đòi hỏi như vậy có nghĩa là đã tin tưởng anh tuyệt đối. Chắc cô ấy muốn gây dựng cuộc sống lâu dài với anh, nên mới muốn sắm sửa cho nhà cửa những đồ dùng thiết yếu nhất. Vấn đề là lấy đâu ra tiền đây? Thôi thì cứ phải về nhà rồi tính tiếp. Mẫn đứng dậy và vội vã ra về. Bây giờ chắc không có ai ở nhà, anh cần kiếm tiền trước rồi lại đi. Buổi chiều anh sẽ quay trở lại nhà, coi như không có chuyện gì xảy ra. Mẫn về đến nhà lúc nửa buổi sáng. Bà Nụ đã đi chợ, ông Lâm đã đi đánh cờ ở nhà bạn, còn Hoa thì đi dạy chưa về. Anh ta vào trong phòng lục tung tủ đựng quần áo và trang sức của Hoa. Mẫn vui mừng khi tìm thấy 4 chỉ vàng nằm gọn gàng ở đáy một cái túi xách cũ của Hoa vứt trong góc tủ. Cô này tinh quái thật, giấu tiền ở đây thì đúng là khó tìm. 4 chỉ vàng cũng mới chỉ được có 2 triệu, như thế mới đủ để mua cái tủ lạnh, còn phải mua thêm một bộ điều hòa, cái máy giặt và thay cho Nhàn cái xe máy nữa. Mẫn lẳng lặng sang phòng của vợ chồng ông Lâm. Chắc chắn ông bà sẽ có một ít vàng giấu trong két. Anh vội ra sau bếp lấy chiếc xà beng và búa tạ rồi hì hục đập phá. Sau nửa tiếng, cánh cửa két sắt cũng bung ra. Mẫn bới trong đống giấy tờ của ông Lâm tìm được 3 triệu và một cây vàng.
Thôi thì đã lấy thì lấy cả chứ để lại làm gì. Anh nghĩ tính ra cũng chỉ khoảng 5 triệu, chứ có phải trời biển gì đâu. Mẫn cẩn thận mang xà beng và búa để lại vị trí cũ, rồi tất bật rời khỏi nhà như chưa có chuyện gì xảy ra. May mắn là đoạn đường vắng, không gặp người quen nào. Giờ này mọi người đã đi làm hết nên chẳng còn ai ở nhà cả. Mẫn thuê một nhà nghỉ trên phố huyện để ngủ. Anh phải đợi đến tối mới về để tránh bị nghi ngờ. Số vàng trộm được Mẫn cũng chưa vội bán ngay, vì kiểu gì ông Lâm cũng báo công an. Nếu công an điều tra và kiểm tra đầu mối những người mua vàng thì chắc chắn Mẫn sẽ không thể thoát tội. Vì thế anh quyết định nằm im một vài hôm để mọi chuyện lắng xuống rồi mới tính tiếp. Buổi trưa hôm ấy, nhà ông Lâm cứ loạn hết cả lên. Ông gần như phát điên lên khi thấy két sắt của mình bị phá. May mắn là nó chỉ lấy của ông một cây vàng và khoảng 3 triệu tiền mặt. Còn lại mọi giấy tờ vẫn còn nguyên vẹn. Ông phải báo công an, phải tìm ra thủ phạm đã trộm cắp của gia đình. Mất cả 100 triệu một buổi sáng như thế này, ai mà chịu nổi. Hoa hốt hoảng khi thấy đồ dùng của mình bị lục tung. Nhìn chiếc túi xách cũ trơ vơ trên nền nhà, cô biết ngay là có chuyện chẳng lành. Cô chạy vội đến kiểm tra và thấy số vàng cất giữ đã không cánh mà bay. Làm sao mà bọn trộm có thể biết được mình giấu vàng ở đây nhỉ? Hoa thầm nghĩ. Tại sao đã cậy két của ông Lâm rồi còn sang lục đồ của mình nữa? Một ý nghĩ chợt lóe lên trong đầu Hoa. Hay là Mẫn? Nhưng bây giờ anh ta đang ở đâu? Hoa rút điện thoại ra gọi ngay cho Mẫn. Nãy anh vừa về nhà đúng không? Hoa hỏi ngay khi Mẫn vừa nghe máy. Không. Thế ở nhà xảy ra chuyện gì à? À không, có người nhìn thấy anh về nên em hỏi thế thôi. Ai nhìn thấy anh? Mẫn ấp úng. Thì bác Mai hàng xóm bảo nhìn thấy anh về xong thấy anh vội vã đi ngay. Bà ấy nói láo, anh có về bao giờ đâu. Thế ở nhà mất cái gì à? Có mất cái gì đâu. Mà sao anh cứ phải cuống lên thế? Thế anh lấy vàng của em với của bố đúng không? Anh không biết là em lắp camera ở ngoài cổng rồi à? Bây giờ anh lấy thì nhận đi, rồi về còn nói chuyện với bố. Không thì bố báo công an đấy, kiểu gì anh cũng sẽ bị đi tù. Vớ vẩn. Mẫn không nói thêm gì nữa. Một nỗi lo sợ vô hình dâng lên trong lòng anh. Nếu đúng như Hoa nói thì nguy hiểm quá. Ông Lâm báo công an rồi trích xuất camera thì làm sao mà chối cãi được. Sao lúc sáng mình không nghĩ đến chuyện này nhỉ? Bao nhiêu lâu nay anh có thấy nhà lắp camera đâu. Hoa lắp từ bao giờ mà không biết? Hay là cô ấy chỉ đang dọa thôi? Nhưng nếu mà thật thì sao? Hoa tắt máy, trong lòng bộn bề bao nỗi buồn và cả sự ấm ức. Cách Mẫn trả lời đã cho thấy chính xác thủ phạm vụ trộm này là ai. Con nằm mơ, Hoa cũng không thể tưởng tượng rằng có một ngày chồng mình lại trở thành kẻ trộm cắp trong chính ngôi nhà của mình. Kẻ trộm trong nhà thực sự khó đề phòng quá. Mày có mất cái gì không con? Ông Lâm hỏi cắt ngang dòng suy nghĩ của Hoa. Dạ con mất 4 chỉ vàng bố ạ. Thế để tao báo công an. Láo thật đấy nhỉ, bọn nó liều thế, trộm sáng ra nữa chứ. Bố báo công an làm gì, anh Mẫn lấy đấy. Ai bảo mày thế? Ông Lâm hốt hoảng hỏi lại. Con vừa gọi điện cho anh ấy. Con nói là lắp camera nên nhìn thấy anh ấy về nhà. Anh ấy như thừa nhận lỗi rồi. Thế có chết không cơ chứ? Sao nó lại đổ đốn ra như thế này? Bà Nụ lên tiếng với giọng trách móc. Mày đừng có đổ oan cho chồng mày. Nó có về nhà đâu mà lấy với chả không lấy. Bố cứ gọi cho anh ấy đi, bảo là tao xem rồi, sao mày lại làm thế? Xem anh ấy bảo thế nào. Ông Lâm lật đật lấy chiếc điện thoại ra để gọi cho Mẫn. Có đánh chết ông cũng không thể tin rằng thằng con trai của mình lại ăn cắp tiền của chính bố đẻ và vợ. Mẫn à, sao mày lại lấy tiền của bố thế? Ông Lâm hỏi ngay khi Mẫn vừa bắt máy. Thì con có việc cần nên cần phải có một ít tiền. Con cũng lấy chỉ có một ít thôi mà. Ít thế nào mà ít? Phá cả két lấy cả 100 triệu rồi còn ít gì nữa. Tao phải báo công an cho mày đi tù mới được. Bố đừng làm thế. Lúc nào con về con sẽ nói cụ thể với bố. Thế bao giờ mày về? Mang ngay tiền về cho tao. À, một vài hôm nữa con về. Bố đừng có báo công an, con đi tù đấy. Đúng là nuôi ong tay áo, nuôi cáo trong nhà. Ông Lâm tức giận tắt máy. Thực sự ông không thể tưởng tượng nổi rằng Mẫn lại làm cái việc tày đỉnh như thế. Từ bé đến giờ Mẫn dù có ăn chơi nhưng chưa bao giờ trộm tiền.
Vậy mà hôm nay nó lại lấy tiền của ông như thế này. Đi làm cả năm không đem về cho bố mẹ đồng nào, lại còn về trộm cắp như thế này thì không thể nào chấp nhận được. Hoa lẳng lặng vào phòng, ngồi xuống giường mệt mỏi. Cả buổi sáng đi dạy chưa kịp ăn gì, về nhà thấy đồ đạc bị lục tung. Cô nghĩ đến việc Mẫn trở về và lấy trộm tiền của cô. Cuộc điện thoại vừa rồi, Hoa hy vọng điều mình nghĩ là sai, nhưng trực giác của cô lại bảo điều ngược lại. Bây giờ không chỉ là thất vọng, mà còn cả sự coi thường. Tiền anh không đưa cho vợ thì thôi, lại còn moi móc hết để ăn chơi. Hoa cũng không còn tâm trạng nào mà để nấu ăn nữa. Buổi trưa nào về cô cũng phải nghe những lời xỉa xói móc mỉa của bà Nụ. Bà ấy vẫn hậm hực vì việc cô đòi ở riêng, nên chẳng bữa nào Hoa cảm thấy ngon miệng. Miếng cơm lẫn với những lời chửi bới, sao mà khó nuốt đến thế. Chiều nay được nghỉ dạy, Hoa sẽ có một buổi chiều thanh thản. Cô quyết định đi sang xã bên tìm gặp cô Nhàn, người mà Mẫn có lẽ đã trộm tiền vì cô ấy. Sau cuộc điện thoại với ông Lâm, Mẫn cảm thấy yên tâm hơn hẳn. Chắc chắn bố anh sẽ không báo công an nữa. Bây giờ cũng chưa thể về nhà được, đợi khi mọi chuyện lắng xuống rồi mới về. Hiện tại anh sẽ đi mua đồ cho Nhàn, đầu tư một chút để có được một người đàn bà xinh đẹp, mặn mà, cũng là cái giá quá rẻ. Mẫn trở dậy, giờ đây anh có thể yên tâm đi bán tất cả số vàng bạc mà mình lấy được từ gia đình. Cầm hơn 100 triệu trong tay, Mẫn ghé vào một quán ăn sang trọng, phải ăn uống tử tế đã rồi tính tiếp. Cuộc đời này ai cũng chỉ sống có một lần thôi, vì thế tận hưởng được cái gì thì cứ tận hưởng. Sau này về già đỡ phải ân hận vì những năm tháng sống hoài, sống phí. Trong khi đó, Hoa đã tìm đến nhà Nhàn. Nhàn tỏ ra vô cùng ngạc nhiên vì sự có mặt của Hoa tại nhà mình. Cô không hề quen biết Hoa, không hiểu lý do gì mà cô ấy lại tìm đến tận nhà, lại còn gọi đúng tên của mình. Tôi là vợ của anh Mẫn, tôi đến đây để nói chuyện với chị. Hoa chậm rãi nhận chén nước từ tay Nhàn. Vậy à? Nhàn tỏ ra bối rối. Chị không cần phải chối đâu, tôi đã biết chắc chắn thì mới đến đây. Anh ấy đã ở bên này cả chục ngày rồi. Nhưng tôi không phải đến đây để đánh ghen. Tôi muốn hỏi rõ ràng về mối quan hệ của hai người. Tôi với anh ấy chẳng có tình cảm gì cả. Chẳng qua con gái tôi bị ung thư máu, tôi không có tiền chữa cho cháu. Ông Lâm, bố chồng cô, đến ngỏ lời sẽ cho tôi 100 triệu để con gái tôi đi viện chữa trị, với điều kiện là phải sinh con cho anh Mẫn. Tôi bị dồn vào đường cùng nên mới nhận lời. Thế ông ấy đã đưa tiền cho cô chưa? Ông ấy đưa rồi, Nhàn trả lời. Đợt vừa rồi anh Mẫn cũng đi lên viện theo tôi. Anh ấy mang tiền lên cho tôi nhưng cháu không qua khỏi. Vậy là cô sẽ có con với chồng tôi à? Đấy chỉ là thỏa thuận thôi, chúng tôi chưa... Anh ấy có vẻ yêu chị lắm nhỉ? Từ khi gặp nhau đến giờ tôi cũng không có nhiều thời gian. Con gái tôi ngày càng trở nên nặng, nên tôi cũng không có tâm trạng để ý đến những chuyện đấy. Tóm lại cô vẫn chấp nhận làm vợ của anh Mẫn đúng không? Nếu cô muốn tôi sẽ nhường cho cô. Chị đừng nói như thế. Giữa em và anh ấy chỉ đơn giản là quan hệ mua bán. Nói ra điều này thì hơi xấu hổ, nhưng đúng là như thế. Không có tình cảm hay gì cả, chỉ đơn giản là quan hệ mua bán thôi ạ. Thế thì cô cũng không khác gì một cô gái gọi nhỉ? Chị đừng nói như thế. Tất cả cũng chỉ vì con thôi. Đừng lấy con ra để bao biện cho hành động rẻ mạt của mình. Người ta có thể chấp nhận bán nhà bán đất, nhưng không ai chấp nhận trở thành một con nái xề đẻ con cho thằng đàn ông khác để có tiền như cô cả. Nhàn im lặng. Bây giờ cô cũng không mấy quan tâm đến những điều Hoa nói. Cô ấy có nói thế nào cũng chẳng sai, nhưng đã chọn rồi thì cũng đành phải chấp nhận. Phận đàn bà đôi khi phải chấp nhận những điều không như ý để có được một cuộc sống yên ổn. Đây cũng là cơ hội để Nhàn có được cuộc sống khác đi. Nghèo khổ mãi cũng chẳng ai thương cảm cho mình. Nghèo thì chỉ nhận được sự coi thường, khinh ghét của mọi người thôi. Tóm lại, anh ấy và bố chồng tôi đã thỏa thuận trả tiền cho cô để đẻ con trai cho họ. Như vậy là đủ rồi, tôi không làm phiền cô nữa. Hoa đứng dậy ra về mà lòng nặng trĩu. Hơn chục năm cô hy sinh cho nhà chồng để nhận lại sự phản bội có hệ thống và ê chề như thế này ư? Tại sao họ lại có thể làm cái việc đáng xấu hổ ấy được cơ chứ? Từ lâu Mẫn cũng chẳng giúp được gì cho cuộc sống của cô. Có lẽ Hoa cần phải nhìn nhận lại một cách nghiêm túc về cuộc hôn nhân này. Khi hai vợ chồng không còn sự tôn trọng và tình yêu thương dành cho nhau nữa thì tốt nhất nên dừng lại.
Hoa vòng về nhà mẹ đẻ. Bà Nhung đang lúi húi nhặt mớ rau muống héo, còn ông Nguyên thì đang chặt mấy cành củi khô ngoài vườn. Một cảm giác yên bình đến lạ chợt ùa về. Quả thực, mỗi khi báo nổi trong lòng, được trở về nhà là thấy bình yên. Hoa ngồi xuống bậc hiên khi bóng chiều đã đổ dài. Có chuyện gì mà thẫn thờ như người mất cắp thế hả con? Bà Nhung khẽ hỏi. Con bị mất cắp thật mà mẹ. Hoa mỉm cười cay đắng. Cái gì? Mất thật à? Mất cái gì, có nhiều không? Cũng nhiều mẹ, con mất hết rồi. Mẹ nghĩ thế nào nếu con về đây sống với bố mẹ? Nào, đừng có nói bậy. Chị gái con đã đi lấy chồng xa, con mà về đây sống với bố mẹ thì vui quá. Nhưng không được như thế con ạ. Lấy chồng thì phải an phận nhà chồng. Đành rằng ông bà bên ấy có cái quá đáng, nhưng cũng không vì thế mà bỏ đi cả một gia đình hạnh phúc được con ạ. Thế nếu anh Mẫn có con với người khác thì sao hả mẹ? Cái gì? Làm gì có chuyện đấy? Nhưng mà nếu có thì sao? Nếu có chuyện đấy thì về đây với bố mẹ. Ông Nguyên từ ngoài vườn nghe được câu chuyện của con gái liền đi vào. Đàn bà thì cứ phải chấp nhận thiệt thòi. Bà Nhung tỏ ra nhẫn nhịn. Với lại còn 3 đứa con của con nữa, một mình con nuôi dạy sao nổi. Có thế nào thì cũng phải cắn răng mà chịu đựng con ạ. Vì mình và vì cả con nữa. Không phải chịu đựng gì cả. Vì cái chịu đựng ấy mà con đã khổ bao nhiêu năm rồi. Giờ nếu thấy quá sức rồi thì về đây với bố. Nhưng mà có chuyện gì xảy ra à? Dạ, bố chồng con thuê một cô gái ở xã bên để đẻ con cho anh Mẫn. Giờ thì anh Mẫn sang bên ấy mấy hôm, con đã đến tận nơi để xác minh và cô ta đã thừa nhận mọi chuyện rồi. Sáng nay anh Mẫn cũng về nhà trộm tiền vàng của con và bố mẹ chồng rồi mang sang đó. Con sang thì không gặp bên nhà cô gái kia, nhưng mà chắc chắn anh ấy chỉ mang sang cho cô ta thôi. Lại còn đổ đốn ra như thế nữa. Để bố sang nói chuyện với ông Lâm xem như thế nào. Không cần đâu bố, con có thể xử lý được mọi việc. Bố mẹ cứ coi như không biết chuyện gì đi. Con về đây vì cảm thấy mệt quá, con muốn nghỉ ngơi thôi. Con à, chồng con thì cũng không phải là tất cả cuộc sống của mình. Tương lai của con và các cháu mới là điều quan trọng. Ông Nguyên khẽ mỉm cười an ủi con gái. Hoa cũng không phải là kẻ dại dột hay yếu đuối mà nghĩ đến cái chết chỉ vì bị chồng phụ bạc. Mệt thì cô cho phép mình được nghỉ ngơi, chứ cô không bao giờ có ý định đầu hàng số phận. Cuộc đời này cô đã chịu đựng nhiều rồi, bây giờ thì Hoa không còn muốn chịu đựng nữa. Cô phải làm rõ mọi chuyện. Cả ba người ngồi im lặng trong dáng chiều hoàng hôn vàng óng. Hoa vội vàng đi đón con về. Hôm nay cô cảm thấy lòng nhẹ nhàng đến lạ. Đàn bà khi đã không còn cảm thấy coi trọng ai đó nữa thì mọi thứ trở nên nhẹ nhàng lắm. Chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Bản thân Hoa cũng ngạc nhiên vì sự bình thản của mình. Về đến nhà, vợ chồng bà Nụ và ông Lâm đang ăn cơm. Bố mẹ ăn cơm xong đi, rồi con có chuyện muốn nói ạ. Hoa vừa dắt con vào phòng vừa nói. Có gì thì nói luôn đi, sao phải đợi đến lúc ăn cơm? Chồng mày nó lấy bao nhiêu tiền thì cũng đành chịu, chứ biết làm sao bây giờ. Tao cũng đứt từng khúc ruột đây này. Ông Lâm hắng giọng. Con không nói đến chuyện ấy, con muốn nói chuyện với bố về cái cô Nhàn ở xã bên kia. Ông Lâm ấp úng. Thì bố cũng đã nói với con mấy hôm trước rồi đấy. Bây giờ con không còn khả năng sinh nở nữa. Bố đã nhờ cô ấy sinh cho thằng cô. Nay mai cô ấy sinh xong thì bố sẽ mang về. Con chăm sóc nó từ khi lọt lòng đến khi lớn khôn. Chắc chắn nó cũng sẽ coi con như mẹ đẻ của nó thôi. Bố định chưa nói với con chuyện này, nhưng con đã biết rồi thì bố cũng nói luôn là như thế. Đằng nào thì bố cũng muốn có một cháu đích tôn để con thờ phụng. Không, con không nuôi con của người đàn bà khác với chồng con đâu. Con chỉ chăm sóc và nuôi dạy những đứa con của con thôi. Bố đừng làm những việc đáng xấu hổ như thế. Thế bây giờ ý con là sao? Không sinh được con trai thì con phải chấp nhận thiệt thòi chứ. Cái gia đình này cần phải có con trai. Thời đại nào thì thời đại, không có người nối dõi thì không ai chấp nhận được. Thế bây giờ bố chọn đi. Một là bố cưới cô Nhàn đấy cho anh Mẫn thì con sẽ ra đi. Hai là bố phải yêu cầu anh Mẫn không được qua lại với cô ấy nữa. Bố có biết là anh ấy đi trộm tiền của bố và của con để đưa cho cô ta không? Bà Nụ chen vào. Vợ chồng rồi mà cứ phân biệt tiền của anh với tiền của tôi là cái kiểu gì? Phải chung lưng đấu cật vào nhau mà làm ăn chứ. Chứ cứ tiền tôi tiền anh thì còn ra cái thể thống gì nữa. Nhưng mà hơn 10 năm rồi anh Mẫn không hề mang về cho con một đồng nào. Mẹ có biết không? Anh ấy chắc cũng chẳng đưa cho bố mẹ đồng nào đâu.
Anh ấy đi đánh bạc, thua mất mấy trăm triệu, con phải cắm sổ lương vay được 200 triệu để đưa cho anh ấy trả nợ, không thì bị người ta đánh. Bây giờ con còn chưa trả hết đây này. Bà Nụ và ông Lâm im lặng trước những lời nói của Hoa. Họ không biết phải nói gì khi những điều Hoa nói rất đúng. Mẫn không phải là kẻ biết chăm chút cho gia đình, nhưng dù có thế nào đi nữa thì phận làm vợ vẫn cần sự nhẫn nại và chịu đựng. Không thể lấy lý do chồng như thế để đòi hỏi đặt điều kiện với bố mẹ chồng được. Bố nói thế này nhá, bây giờ chồng con đã như vậy, ý nguyện của bố cũng chỉ là muốn có được một đứa cháu để nối dõi tông đường. Con cứ chiều bố, coi như không có chuyện gì xảy ra. Mẫn nó cũng chỉ là muốn có con trai nên mới cặp kè thế thôi. Còn tiền của con, nó lấy 4 chỉ đấy, bố sẽ đền bù cho con. Không, con không cần đền bù cái gì cả. Bây giờ nếu bố chọn cô Nhàn thì con không ở cái nhà này nữa. Đừng có mặt cạn tình như thế. Đàn ông ra ngoài cặp kè thì có sao đâu, miễn là nó vẫn chỉn chu với gia đình. Giọng ông Lâm đanh lại. Hoa cười chua chát. Chỉn chu đến mức về móc hết tiền của bố với vợ để mang đi cho gái mà là chỉn chu à? Tóm lại bây giờ con xác định rõ ràng, nếu con đi ra khỏi cái nhà này thì con chỉ được ra đi với 2 bàn tay trắng. Còn các cháu thì có thể để ở nhà với ông bà, cũng có thể mang đi tùy con chọn. Vâng, con sẽ gọi cho anh Mẫn để làm rõ chuyện này bố nhá. Trong khi đó Mẫn vừa thuê một chiếc xe chở máy giặt, tủ lạnh đến nhà của Nhàn. Anh dành cả buổi cân nhắc để mua những món đồ này, phải để dư ra một ít tiền sau này. Không đi làm vẫn có để lo cho cuộc sống của mình và Nhàn. Đôi khi Mẫn cũng cảm thấy chạnh lòng, có lỗi với vợ. Tuy nhiên anh vẫn muốn làm mọi điều cho Nhàn. Dù sao thì cô ấy cũng sẽ làm mẹ của con trai anh, không thể để cô ấy quá thiệt thòi. Vợ anh vừa đến đây hồi chiều đấy, Nhàn nói giọng buồn buồn. Cái gì? Đến để làm gì? Cô ấy có làm gì em không? Không, chị ấy nói chuyện rất tử tế mà. Càng thế em lại càng thấy mình có lỗi. Anh với cô ấy đã hết tình cảm rồi. Mẫn bắt đầu bằng giọng buồn buồn để cố lấy sự đồng cảm của Nhàn. Sống với nhau giờ chỉ vì con. Cô ấy không tâm lý, không biết quan tâm đến chồng đâu. Nhưng mà chị ấy là vợ của anh. Vợ thì sao? Một khi không còn tình cảm thì cũng chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Có phải đàn ông ai cũng sẽ nói như vậy khi đi tán tỉnh người đàn bà khác không? Bây giờ nếu phải chọn lựa giữa em và chị ấy thì anh chọn ai? Tất nhiên là chọn em rồi. Vậy thì anh hãy về ly dị chị ấy ngay đi. Em muốn đường đường chính chính là vợ anh, sinh con cho anh cơ. Điều này thì anh không thể quyết định được. Anh còn phải hỏi ý kiến của bố anh nữa. Em biết ngay mà, đàn ông các anh tham lam lắm. Em thử anh vậy thôi, chứ em cũng không có ý định lấy anh đâu. Anh yên tâm đi. Giờ thì anh về nhà đi, đừng để chị ấy đến đây một lần nữa là chết với em đấy. Mẫn im lặng. Dù nói vậy nhưng trong lòng anh vẫn rất lo sợ. Chưa bao giờ anh nghĩ đến chuyện sẽ bỏ Hoa để cưới một người đàn bà khác. Bây giờ Hoa đã biết chuyện mà không hề làm ẩm lên. Điều đó càng làm cho anh lo lắng hơn. Tính đàn bà vẫn vậy, nếu cứ làm ẩm lên khóc lóc, chửi bới, đánh ghen thì chắc chắn còn lâu mới bỏ nhau được. Nhưng người không thèm ghen tuông, không thèm đánh ghen và cũng không thèm nói chuyện với chồng khi đã đến tận nhà tình địch thì không hề đơn giản. Sự im lặng ấy thật đáng sợ, giống như khoảng im lặng chết người. Giữa cơn bão lốc, Mẫn bất thần ngồi xuống bậc cửa, chợt điện thoại reo làm cắt ngang dòng suy nghĩ của anh. Anh Mẫn à, anh có thể về nhà ngay bây giờ không? Tôi muốn nói chuyện với anh một cách nghiêm túc. Anh đang đi làm rồi, bây giờ đang tận Quảng Ninh, về thế nào được? Anh có 30 phút để về nhà. Từ nhà cô Nhàn về đến đây chỉ mất 15 phút thôi. Anh đừng để tôi đến tận nơi bây giờ đấy nhá. Thôi được rồi, tí nữa anh về. 30 phút nữa mà anh không về đến nhà thì đừng có trách tôi. Hoa tắt điện thoại và bắt đầu thu dọn quần áo, đồ dùng của mình và các con. Có lẽ cô cần hành động một cách quyết liệt để bảo vệ danh dự của mình. Một người chồng công khai trộm tiền của vợ để đi cho gái thì không xứng đáng được tha thứ. Nhưng đi đâu? Đến giờ Hoa cũng không thể trả lời được câu hỏi ấy. Chẳng lẽ lại dắt 3 đứa con về ở với ông bà ngoại? Ông bà đã quá vất vả rồi, giờ lại thêm gánh nặng nữa thì chịu sao nổi. 3 đứa con là quá sức so với khoản tiền lương ít ỏi của Hoa bây giờ. Còn nhà cửa nữa thì không biết sẽ xoay sở như thế nào. Mẫn bần thần sau cuộc điện thoại của Hoa.
Nếu không về mà cô ấy lại đến đây thì cũng không ổn. Về để đối diện với bao nhiêu biến cố như thế này cũng không hề đơn giản. Cô ấy sẽ căn vặn về việc vì sao trộm tiền, rồi chuyện ngoại tình. Bình thường Hoa không mấy khi can thiệp vào việc của chồng, nhưng chắc lần này cô ấy sẽ không để yên như vậy nữa. Nghe cách cô ấy nói chuyện thì có vẻ như đang rất tức giận. Thôi thì kiểu gì cũng phải về. Xưa nay Hoa vốn là người chịu đựng, nhún nhường. Chắc lần này cũng chỉ cần vài lời ngọt nhạt là cô ấy sẽ nguôi ngoai ngay thôi. Mẫn về đến nhà gần 1 tiếng sau cuộc điện thoại của Hoa. Ông Lâm vẫn đang ngồi ở phòng khách, còn bà Nụ đang dọn dẹp dưới bếp. Nhìn thấy con trai về, ông Lâm cầm ngay cái điếu bát ném thẳng vào người Mẫn. Cái thằng trời đánh thánh đâm này, mày báo hại gia đình này đến thế vẫn chưa đủ à? Ở đâu ra lại nảy nòi ra cái loại trộm cắp ở cái nhà này như thế không biết? Thôi thôi, ông nói to thế để làm gì? Vạch áo cho người xem lưng hay lắm đấy à mà ầm ĩ lên. Bà Nụ từ dưới bếp chạy lên. Tiền của tao đâu hả? Cái thằng trời đánh kia. Tiền thì vẫn ở đấy chứ đâu. Mẫn vào ngồi xuống ghế như không có chuyện gì xảy ra. Có vài đồng bạc mà cứ làm như là. Ông Lâm bước đến, chỉ thẳng mặt Mẫn. Mấy đồng bạc mà không làm lấy mà tiêu. Anh về đây rồi, con cũng muốn nói cho rõ ràng. Hoa từ trong phòng bước ra. Anh Mẫn và bố đã đi thỏa thuận với cô Nhàn về việc sinh con trai cho anh Mẫn. Việc đã rồi, con cũng không bàn chuyện đúng sai nữa. Anh Mẫn lấy tiền của bố của con mang đi cho cô ấy. Bây giờ con muốn xác nhận lại một lần cuối cùng, 3 mặt một lời. Bố và chồng con nhất định phải thuê cô Nhàn đó sinh con đúng không ạ? Đúng thế, tiền ta cũng đưa cho nó rồi. Ông Lâm tức giận. Vậy còn anh Mẫn, trước mặt cả bố mẹ và các con, anh có thừa nhận chuyện đã có con với cô ấy không? Hoa quay sang chồng. Việc này là do bố quyết, anh chỉ biết làm theo thôi. Làm theo mà sang bên nhà cô ấy nửa tháng trời nay cũng không thèm mò về, thì con cô ấy mất. Anh ở bên ấy để đi ngoại tình công khai mà lại còn bao biện lý do lý chấu cái gì? Nếu anh đã xác định rõ ràng như thế thì chúng ta chia tay. Tôi đã soạn sẵn đơn ly hôn rồi, anh ký vào là xong. Ngay bây giờ mẹ con tôi sẽ dọn ra khỏi cái nhà này, không ở đây thêm 1 giây phút nào nữa. Nếu có đi thì ra đi tay trắng nhá. Bao nhiêu năm nay cô chả làm được cái gì cho cái nhà này, nên ra đi thì cũng đừng mong có cái gì cả. Các cháu ở lại đây thì ở, nếu theo mẹ thì cứ coi như là không phải con cháu nhà này nữa. Bà Nụ chen vào. Con không làm được gì cho cái nhà này, nhưng từ mớ rau, tiền điện, tiền nước đều do con trả. Anh Mẫn nợ nần bị người ta dọa đánh, con phải đi vay tiền về trả. Sổ nợ ấy vẫn còn kia kìa. Con nói không phải để kể công, mà để mẹ hiểu thế nào là đóng góp. Người chả còn cần nữa thì mấy thứ đó có ý nghĩa gì đâu mẹ. Mẫn chen vào. Cô giỏi lắm, bây giờ mới rõ cái mặt thớt nhà cô. Động một cái là đòi bỏ chồng, hay ho lắm. Cái loại không chồng ấy mà lúc nào cũng dọa. Anh ký đơn đi, đồ đạc em đã dọn xong rồi. Anh ký là mẹ con em sẽ đi ngay bây giờ. Anh xin lỗi em. Từ xưa đến nay anh có lỗi với em nhiều quá. Bây giờ anh hứa sẽ không làm như vậy nữa. Anh hứa nhiều quá rồi. 15 năm nay lấy anh ít nhất phải có 5 cô gái cắm sừng tôi rồi. Cũng chừng ấy lần anh hứa rồi xin lỗi tôi. Lần này thì nó vượt quá giới hạn rồi. Anh hứa thật lòng mà. Trong lòng anh chỉ có em thôi. Tôi hơn 30 tuổi rồi, không phải mấy đứa con nít để anh dở cái giọng điệu ấy ra với tôi làm cái gì. Bây giờ nếu anh ký thì ta thuận tình ly hôn trong vui vẻ. Còn nếu anh không ký thì tôi cũng đơn phương bỏ chồng. Tôi để cho anh cái danh dự cuối cùng là được phép bỏ vợ. Nếu anh không chấp nhận thì anh chấp nhận bị tôi bỏ thôi. Ông Lâm lên tiếng giọng bực bội. Mày cứ ký xem nó ra làm sao nào. Báu bở gì cái đồ ấy mà cứ phải năn nỉ. Mày bỏ nó đi, tao cưới cho mày đứa khác xinh hơn, trẻ hơn, ngoan hơn. Hoa không nói gì thêm nữa. Cô đưa cây bút cho Mẫn rồi quay vào trong phòng, kéo cái vali quần áo ra ngoài. 3 cô con gái mỗi đứa một cái ba lô và một bọc quần áo đi theo sau. Mẫn bật khóc khi nhìn thấy cảnh ấy. Anh không bao giờ nghĩ cơ sự lại đến mức này. Mẫn quỳ xuống trước mặt Hoa, nói như van xin. Anh xin em tha thứ cho anh, đừng đi được không? Anh biết anh sai rồi. Mày ký đi, đàn ông đàn an làm sao mà phải nhục nhã hạ mình trước phụ nữ như thế. Đứng ngay lên, không vợ con mà lại quỳ lại nó như thế, rồi sau này mày làm gì còn tiếng nói nữa. Bố mày nói đúng đấy, đừng có mà hèn hạ như thế con ạ.
Đàn ông cứ phải mạnh mẽ, bỏ vợ này lại lấy vợ khác. Báu gì cái đám vịt giời ấy mà phải lạy lục cho nó nhục ra. Anh nghe rồi đấy, dù có lạy tôi ngàn lạy thì tôi cũng không bao giờ tha thứ cho anh đâu. Câu nói của Hoa cùng với những lời động viên của bố mẹ khiến Mẫn đứng phát dậy. Anh cầm cây bút ký vào tờ đơn ly hôn rồi vứt ngay trước mặt Hoa. Hoa bình tĩnh nhặt tờ đơn ly hôn đã có chữ ký của Mẫn lên, đút vào trong cặp. Cô cũng lôi ra một tờ giấy đưa cho Mẫn. Đây là mã khách hàng tiền điện, tiền nước hàng tháng, anh đóng cho bố mẹ nhé. Ngày mai tôi sẽ làm thủ tục thay đổi số điện thoại nhận tin nhắn là số của anh cho chủ động. Hoa bước vội ra ngoài sân trong bóng tối mù mịt của đêm mùa hạ nhiều mây. Ba cô con gái lũ lượt chạy theo sau. Mẫn nghẹn ngào nhìn theo bóng vợ con mất hút trong màn đêm đen đặc. Ông Lâm thẫn thờ quay lại ghế ngồi. Trong lòng ông cũng có chút ngậm ngùi. Ở với nhau bao nhiêu năm, bỗng chốc lại chia tay chóng vánh như thế. Chợt có tiếng xe máy chạy từ ngoài cổng vào. Ai cũng nghĩ đó là chiếc xe do Hoa thuê để mang đồ đạc đi. Chỉ đến khi nghe tiếng xe dừng lại trước cửa, Mẫn mới ngỡ ngàng nhận ra đó là Nhàn, chở theo những đồ dùng mà anh mua hồi chiều. Cháu chào hai bác, cháu mang mấy món đồ anh Mẫn mua cho cháu hồi chiều trả lại bác và anh. Cháu rất cảm ơn gia đình đã tạo điều kiện cho cháu có tiền chữa trị cho con gái. Giờ con cháu cũng mất rồi, mấy hôm nay cháu cũng nghĩ đến chuyện này nhiều lắm. Chiều nay chị Hoa vợ anh Mẫn cũng đến tìm cháu. Những điều chị ấy nói càng làm cháu hiểu cháu cần phải làm gì. Cháu xin phép trả lại đồ anh Mẫn mua. Còn 100 triệu anh và bác đưa cho cháu chữa trị cho con gái thì vẫn còn hơn 40 triệu. Cháu gửi bác trước số tiền này. Còn 60 triệu nữa cháu sẽ trả sớm nhất có thể bác ạ. Ai cho phép cô làm thế? Đã thế tôi tính lãi ngày. Mỗi ngày cô phải trả tôi thêm 5 triệu của 100 triệu nữa. Tiền tôi đưa cả tháng rồi cũng phải đến 150 triệu rồi. Bác làm thế thì cháu lại phải nhờ công an can thiệp thôi, chứ cháu không có gì để trả lãi cho bác. Ồ hay cái cô này, bây giờ định lật kèo rồi lại dọa nạt tôi đấy hả? Cháu không dọa bác, nhưng bác dồn cháu đến đường cùng thì cháu phải nhờ pháp luật can thiệp thôi. Nói tóm lại, cháu sẽ trả lãi như ngân hàng và sẽ trả sớm nhất có thể cho bác. Đây là 40 triệu, cháu gửi bác trước, bác làm giấy tờ cho cháu. Sao em lại làm thế? Mẫn hỏi giọng đầy vẻ thất vọng. Em xin lỗi anh, nhưng đúng là em không thể trở thành một người chỉ vì vài đồng tiền được. Em phải sống xứng đáng với con em, để sau này còn dám ngẩng mặt lên mà nhìn đời nữa. Anh viết cho em cái giấy biên nhận 40 triệu này để em còn về. Giấy em cũng chuẩn bị sẵn rồi đây. Mẫn cặm cụi viết giấy nhận lại số tiền Nhàn vừa đưa cho mà lòng quặn thắt. Với cô gái nào anh cũng thấy mình thật lòng, vậy mà hết người này đến người khác phụ bạc anh. Ông Lâm dù rất khó chịu nhưng cũng không dám nói gì thêm. Không đùa với pháp luật được, vớ vẩn là đi tù như chơi. Ông hoàn toàn hiểu được điều đó. Hoa dắt các con về nhà bố mẹ đẻ. Ông bà cũng chẳng ai chăm sóc nên có cô về cũng rất vui. Đêm hôm đó Hoa nằm cạnh mẹ mà khóc cả đêm. Cô muốn trút hết những đau khổ ấm ức trong hơn chục năm làm dâu để ngày mai có thể ngẩng cao đầu sống một cách thoải mái, không vướng bận bất cứ điều gì. Cô sẽ nghĩ đến con, sẽ vì ba cô con gái xinh xắn dễ thương của mình mà cố gắng. Ngày hôm sau Hoa được nghỉ dạy nên tranh thủ dọn dẹp căn phòng mà hai chị em cô đã sống suốt những năm tháng tuổi trẻ. Bao nhiêu năm hai chị em đi lấy chồng, thỉnh thoảng mới về, nhưng mẹ vẫn quét dọn hàng ngày. Vì thế Hoa cũng không phải làm gì nhiều. Cô ngồi ngắm nhìn những tấm hình của hai chị em vẫn xếp ngay ngắn trên chiếc bàn gỗ dài đặt sát cửa sổ. Một cảm giác bình yên chợt dạt lên trong lòng. Cô sẽ gắn bó với nơi này đến hết cuộc đời. Tiếng nói chuyện thì thầm của bố mẹ ở sau vườn vọng lại. Hoa cố gắng lắng nghe. Tôi đang tính làm thêm 2 gian nhà nữa nối vào cái buồng này. Mẹ con nó về đây cũng phải có chỗ ăn chỗ ngủ. Tôi cũng đang định nói với ông, con nó thiệt thòi đủ đường rồi, mình cũng cần phải yêu thương nó nhiều hơn, không thì... Những lời thì thầm ấy làm Hoa thấy ấm lòng quá. Quả thực bước vào trong cánh cửa nhà, mọi giông bão sẽ không còn nữa, chỉ còn tình yêu, hạnh phúc và sự sẻ chia mà thôi. Hoa thấy mình và các con may mắn quá. Cuộc hôn nhân tẻ nhạt và đầy ấm ức kết thúc, nhưng nó cũng giúp Hoa hiểu sâu sắc hơn giá trị tình thân. Hoa sẽ sống thật tốt để không phụ sự yêu thương mà cha mẹ đã dành cho cô.
Quý vị thân mến, người ta thường nói lấy chồng phải giữ đạo, làm dâu phải giữ lòng. Nhưng chính đạo và lòng ấy cũng phải được đối xử bằng yêu thương, hiểu biết và sự tôn trọng. Câu chuyện của Hoa là minh chứng cho sự can đảm của một người phụ nữ dám đứng lên để bảo vệ bản thân và con cái. Nó cũng nhắc nhở chúng ta rằng không phải ai cũng có thể chịu đựng được mãi. Trong cuộc sống, điều quan trọng nhất là tìm thấy giá trị của chính mình. Cho dù phải trải qua bao nhiêu sóng gió, đừng để ai định đoạt số phận của mình. Hãy đứng vững và tìm lại niềm vui trong cuộc sống. Đó mới chính là ý nghĩa thực sự của hạnh phúc. Quý vị thân mến, thời lượng video ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại ý kiến bình luận của mình dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.